Ta bị nhóm chat ném đại vào tu tiên giới. Nơi này khắp nơi đều là hố, chỉ cần sơ sẩy một chút là bay màu không chỗ chôn thân. May mà ta có hệ thống mô phỏng cuộc đời, mỗi ngày đều có thể mô phỏng thường miễn phí, cũng có thể tiêu tốn linh thạch để mô phỏng đặc biệt. Có tỷ lệ nhận được thiên phú mô phỏng, còn có thể nhận được pháp bảo tu vi từ mô phỏng đặc biệt. Tự chọn thiên phú, còn lúc này thì thế nào, Linh mới rút được bàn tay vàng gì rồi? Cho mọi người mở mang tầm mắt chút đi, chẳng lẽ lại giống như ta rút phải cái bàn tay vàng rác rưởi, nên giờ đang tự bế luôn rồi sao? Chuyện bàn tay vàng thì đừng cưỡng cầu, có còn hơn không mà. Sao mọi người cứ mặc định bàn tay vàng Linh mới rút được là rác thế? Biết đâu người ta rút được cái cực phẩm, nên giờ đang sướng phát điên thì sao? Hô Tử nói có lý đấy, đám người các cậu ấy à, thật là xấu tính quá đi. Thái ca, anh có tư cách nói câu đó không hả? Anh vào nhóm sớm nhất, lại còn được trưởng lão tông môn tu tiên nhận làm đệ tử, thật khiến người ta ghen tị mà. Ngại quá, mà Linh mới có được năng lực gì thế? Ta có thể nhìn thấy tương lai. Hashi, yêu thú trong rừng này nhiều thật đấy. Cũng may mình có mô phỏng khí, mới tìm được cái xích thôn dân phong thuần hậu này. Chào ông, cháu tên là Lạc Lạc, vô tình đi lạc đến đây, xin thôn trưởng cho cháu ở nhờ một thời gian, sau này nhất định sẽ hậu tạ. Ha ha, ngôi làng của lão hủ tách biệt với thế gian, hiếm có ai tìm được đến đây lắm. Cháu có thể bình an vô sự mà đến được chỗ này, cũng coi như là có vận may lớn. Với thôn chúng ta cũng xem như có chút duyên phận, cho cháu ở lại một thời gian cũng không phải là không thể. Đa tạ thôn trưởng, không cần khách sáo đâu. Đi theo lão hủ nào, ta đưa cháu đi tìm chỗ ở. Cái cậu nhóc này tuy là một con gà yếu ớt, nhưng vận khí đúng là không tệ chút nào. Một mình chạy trốn trong hắc phong xâm lâm này, mà lại không bị yêu thú ăn mất, hay là bị độc trùng cắn cho bay màu. Tiểu Hữu, không biết cháu đến từ đâu? Lão hủ đối với bên ngoài cũng có chút hiểu biết. Cháu đến từ trấn Bạch Hà, là trấn Bạch Hà lớn nhất ở vùng đó sao? Sau này nếu có người trong thôn đi ra ngoài, ta sẽ bảo họ đưa cháu rời khỏi đây. Đa tạ thôn trưởng. Chàng trai trẻ à, thể chất của cháu xem ra không tốt lắm. Nếu không luyện võ thì một mình ở trong hắc phong xâm lâm này nguy hiểm lắm. Thôn trưởng dạy bảo rất đúng, sau này cháu sẽ không chạy lung tung nữa. Đúng rồi thôn trưởng, ông thấy bây giờ cháu còn luyện võ được không? Cháu tuổi cũng lớn rồi, luyện võ bây giờ thì quá muộn. Cho dù cháu có dùng thuốc ngâm để cưỡng ép luyện võ, thì tương lai cũng khó có thành tựu lớn, cùng lắm chỉ là để cường thân kiện thể mà thôi. Hashi, đương nhiên là cháu cũng đừng nản lòng. Luyện võ có cái hay của luyện võ, làm người bình thường cũng có cái hay của người bình thường. Có đôi khi sống một đời bình lặng có lẽ còn tốt hơn là bước chân vào giới tu hành, suốt ngày dạy dỗ qua lại, tranh đấu lẫn nhau. Thôn trưởng nói rất đúng, nhưng mà trải nghiệm lần này đã cho cháu biết tầm quan trọng của võ lực, nên cháu vẫn sẽ nỗ lực luyện võ. Lần thoát nạn này đúng là một bài học cho cháu. Có thực lực bên mình, đi lại trên giang hồ của thực sẽ an toàn hơn. Nếu vận khí của cháu tốt, tìm được một ít kỳ dược bổ sung tiên thiên, lại cải thiện được tư chất, thì tương lai có lẽ vẫn có thể bước lên con đường tu hành. Được rồi, cháu cứ ở đây đi, tiện thể giúp lão hủ chăm sóc một đứa trẻ. Một đứa trẻ à? Mê mơ. Nó tên là Xích Phong, cha mẹ nó đã qua đời trong một lần đi săn rồi. Vì cha mẹ đột ngột ra đi, nó đau buồn quá độ nên trở nên lầm lì ít nói, cả ngày cứ ru rú trong nhà. Cháu là người từ bên ngoài đến, trông có vẻ là người có học thức, hy vọng cháu có thể giúp ta khuyên bảo đứa nhỏ này. Nếu đã là thôn trưởng tin tưởng nhờ vả thì cháu đương nhiên sẽ dốc hết sức mình ạ. Xích Phong, ông nội mang một người khách về cho cháu này. Anh ấy sẽ ở lại đây một thời gian, có thể kể cho cháu nghe chuyện bên ngoài. Cháu không muốn biết chuyện bên ngoài, cháu chỉ muốn cha mẹ quay về thôi. Hashi, cái đứa trẻ này, người đã ra đi thì không thể quay lại được nữa, nhưng anh từng nghe nói nếu luyện võ đến cực hạn, có thể giống như vị tiên thần kia xoay chuyển thời gian, khiến người ta sống lại. Anh tin là cha mẹ cháu cũng không muốn thấy cháu cứ sa sút thế này đâu. Nếu cháu nỗ lực luyện võ, cha mẹ dưới suối vàng biết được cũng sẽ cảm thấy rất an lòng. Nếu cháu luyện võ đến đỉnh phong, thì càng có một tia hy vọng xoay chuyển thời gian, đưa cha mẹ cháu trở về. Đại ca, anh nói có thật không? Luyện võ thật sự có thể khiến cha mẹ cháu sống lại sao? Anh không thể đảm bảo chắc chắn sẽ làm được, nhưng tuyệt đối là có hy vọng. Dù Lạc Lạc có chút không tự tin, nhưng trẻ con thì không nghĩ nhiều đến vậy. Quan trọng là cho nó một mục tiêu. Cháu sẽ chăm chỉ luyện võ, cháu nhất định phải chạm đến đỉnh cao võ đạo để đưa cha mẹ cháu quay về. Lạc Lạc, lần này đa tạ cháu nhé. Không có gì đâu ạ. Dù sao thôn trưởng cũng đã thu lưu cháu cũng rất muốn làm chút gì đó cho thôn. Nếu cháu không chê
thì muốn ở lại đây bao lâu cũng được. Lão Hủ cũng sẽ tận tâm dạy cháu luyện võ. Đương nhiên nếu cháu muốn rời đi, ta cũng sẽ bảo người đưa cháu về nhà. Cảm ơn thôn trưởng, cháu đương nhiên muốn ở lại đây thêm một thời gian rồi. Đùa gì chứ, ta mới không thèm rời đi đâu. Ở thế giới này ta hoàn toàn là một kẻ trắng tay, lưu lạc bên ngoài, dù có hệ thống mô phỏng thì xác suất bay màu cũng cực kỳ cao. Nếu cháu đã muốn ở lại đây thì cứ ở lại đi, đến khi nào cháu muốn đi rồi cứ nói với lão Hủ một tiếng là được. Lạc Lạc đại ca, còn nữa không? Tiêu Viêm có lấy lại được tu vi đấu giả không à? Hắn đương nhiên là đột phá đấu giả thành công rồi. Thật sự thành công rồi sao? Tiêu Viêm mạnh quá đi mất. Mà này Xích Phong, nghe động tĩnh bên ngoài thế này, chắc là đám thanh niên đi săn trong thôn đã về rồi đúng không? Đúng vậy ạ, đội săn bắn trong thôn thường 3 ngày đi săn một lần. Sáng sớm đi, đến lúc hoàng hôn thì về. Lạc Lạc đại ca, để đệ nói cho huynh nghe, những thợ săn trong đội săn bắn đều là những người mạnh nhất thôn đệ đấy. Tu vi của họ đều ở hậu thiên cảnh. Đội trưởng còn đạt tới tiên thiên cảnh nữa kìa. Hậu thiên cảnh, tiên thiên cảnh sao? Xích Phong, đệ có biết phân chia cấp độ tu vi cụ thể không? Lạ thật đấy, Lạc Lạc đại ca mà cũng không biết phân chia cấp độ tu vi sao? Anh chỉ là một người đọc sách thôi, đối với võ đạo thì không biết nhiều lắm, nên muốn tìm hiểu kỹ hơn chút. Ra là vậy à? Ông nội thôn trưởng từng nói qua, 3 cảnh giới đầu của con đường tu luyện là thôi thể, hậu thiên và tiên thiên. Đại cảnh giới đầu tiên là thôi thể đại cảnh, cụ thể chia thành luyện nhục, luyện bì, thôi cốt, thông mạch và luyện tạng. Trong đó luyện tạng là khó nhất. Cảnh giới thứ hai tên là hậu thiên cảnh. Sau khi tôi luyện nội tạng xong thì có thể ngưng luyện chân khí. Sau hậu thiên cảnh là tiên thiên cảnh. Ông nội thôn trưởng nói rằng tiên thiên cảnh mới chỉ coi là vừa bước chân vào cửa ngõ tu hành. Một khi đột phá tiên thiên cảnh, có thể tẩy sạch trọc khí trong người, tẩy kinh phạt tủy, trở về trạng thái tiên thiên như lúc còn trong bụng mẹ. Khi đó không chỉ có thể bích cốc, mà thực lực cũng sẽ thay đổi về chất, thọ mệnh còn có thể kéo dài đến 200 năm. Còn về cảnh giới trên tiên thiên cảnh thì ông nội không nói, nên đệ cũng không biết ạ. Chỉ là thôn trưởng của một ngôi làng mà lại biết rõ thông tin chi tiết về 3 đại cảnh giới sao? Cái thôn này đúng là không đơn giản mà. Không hổ là các thúc các bác trong đội săn bắn, lần này thu hoạch lớn thật đấy. Lại có thể săn được cả liệt phong báo nữa. Đó là yêu thú cấp 5 mạnh ngang ngửa với tiên thiên cảnh đó. Xích Phong, cuối cùng cháu cũng chịu ra ngoài rồi sao? Xin lỗi cháu, là thúc đã không bảo vệ tốt cho cha mẹ cháu. Không phải lỗi của Xích Hổ thúc đâu ạ. Là cha mẹ cháu đã tự nguyện chọn ở lại chặn hậu mà. Họ là niềm tự hào của cả thôn, và cháu cũng đã quyết định sẽ bước lên đỉnh cao võ đạo ạ. Vậy thì cháu hãy cố gắng luyện võ đi, thúc sẽ huấn luyện cháu thật nghiêm khắc đấy. Cháu chắc là Lạc Lạc đúng không? Thôn trưởng đã kể với thúc về chuyện của cháu rồi. Chuyện của Xích Phong, cảm ơn cháu nhé. Ở thôn này thúc là người dạy đám nhỏ luyện võ. Nếu cháu cũng muốn học thì ngày mai hãy cùng nhắc Xích Phong đến võ trường tìm thúc là được. Nếu Xích Hổ ca đã nói vậy thì cháu xin không khách sáo ạ. Xích Phong, hiện tại đệ đang ở cảnh giới nào rồi? Thiên phú của đệ ở trong thôn chỉ tính là trung bình thôi. Luyện võ 2 năm mới đạt đến luyện bì cảnh trung kỳ. Luyện bì trung kỳ sao? Lạc Lạc khẽ trầm ngâm, không biết là mạnh hay yếu nữa, bởi vì anh hoàn toàn không có tiêu chuẩn nào để đánh giá cả. Lạc Lạc đại ca, huynh có thể ngủ tiếp mà. Bây giờ vẫn còn cách thời gian Xích Hổ thúc dạy chúng ta luyện võ khoảng nửa canh giờ nữa kia. Không sao, đã dậy rồi thì không thấy buồn ngủ nữa. Chi bằng xem đệ luyện quyền vậy. Lạc Lạc mỉm cười nói. Xích Phong gật đầu đáp lại, rồi tiếp tục tập trung cao độ vào bài quyền của mình. Còn Lạc Lạc thì lắng động tâm thần, gọi hệ thống mô phỏng cuộc đời ra. Vừa qua nửa đêm, số lần mô phỏng cuộc đời còn lại là 1. Bắt đầu tiến hành mô phỏng. Mô phỏng mới bắt đầu. Ngày 1 tháng 3 năm 480 lịch đại hạ, dưới sự chỉ dạy của Xích Hổ, bạn tu luyện thôi thể quyết cơ bản. Quá trình tu luyện vô cùng đau đớn, bạn suýt chút nữa thì không kiên trì nổi. Nhưng dưới sự khích tướng của Xích Hổ, vì lòng tự trọng của đàn ông, bạn đã cắn răng vượt qua. Ngày 2 tháng 3, bạn tiếp tục tu hành, lần này đã nhẹ nhàng hơn nhiều. Ngày 5 tháng 6, bạn khổ cực tu luyện, cộng thêm có thịt yêu thú bồi bổ, đã thành công bước vào luyện nhục cảnh sơ kỳ. Bạn cảm thấy vô cùng vui mừng. Ngày 12 tháng 6, bạn tiếp tục nỗ lực tu hành, muốn tiến xa thêm một bước nữa. Nhưng đến lúc hoàng hôn, đội săn bắn chỉ có một người trọng thương trở về, những người khác đều đã bay màu hết rồi. Tin tức này giống như sét đánh ngang tai vậy, khiến toàn bộ người dân Xích thôn suýt chút nữa thì ngất đi. Thôn trưởng, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Hesi, đội săn bắn lần này ra ngoài đi săn, đã phát hiện được 2 cây bừa nguyên thảo, nên đã chọn tập hợp tất cả các tiểu đội săn bắn lại để va chạm một trận với con yêu thú cấp 6 liệt phong báo bảo vệ thảo dược. Nhưng không ngờ là vẫn còn một con liệt phong báo khác nữa. Cuối cùng, đội săn bắn gần như đã bị móng vuốt của 2 con liệt phong báo tiễn đi sạch sành xanh. Sau khi tổ chức tang lễ xong cho thôn,
Mọi người bắt đầu thảo luận về vấn đề sinh tồn của Xích Thôn. Hiện tại Xích Thôn đã không còn đủ năng lực để sinh tồn trong Hắc Phong xâm lâm nữa, chỉ có thể chuyển cả tộc rời ra bên ngoài thôi. Không được, chúng ta là vì trốn tránh kẻ thù nên mới phải ẩn náu trong Hắc Phong xâm lâm này. Nếu rời đi mà bị phát hiện, hậu quả sẽ vô cùng tồi tệ, cả tộc sẽ bay màu mất. Cuối cùng sau một hồi tranh cãi, thôn trưởng định sẽ lấy ra một nửa số nam nhân đang bảo vệ thôn để lập lại đội săn bắn, tiến ra khu vực ngoài hơn để thu thập yêu thú duy trì cuộc sống. Ngày 15 tháng 8, tu vi của bạn vẫn ở luyện nhục cảnh sơ kỳ, rất khó đột phá lên đến luyện nhục cảnh trung kỳ. Thôn trưởng tìm đến bạn, muốn sắp xếp cho bạn một mối hôn sự để sinh thêm con cái làm lớn mạnh Xích Thôn. Đối với chuyện này bạn cảm thấy rất vui vẻ, vì bạn đã sớm có cảm tình với Xích Linh Nhi của thôn rồi. Cuối cùng, dưới sự chúc phúc của dân làng, hai người đã kết thành phu thê. Ngày 20 tháng 8, bạn vẫn đang khổ luyện võ nghệ, bỗng có kẻ tự xưng là Lý Hoài, một cường giả tiên thiên cảnh tìm đến Xích Thôn. Hắn ra tay dạy dỗ dã man người dân. Bạn vô cùng phẫn nộ nhưng lại lực bất tòng tâm. Cuối cùng thôn trưởng cùng các tộc lão đứng ra nghênh chiến, nhưng rốt cuộc vẫn là tuổi già sức yếu, không địch lại được kẻ đó và đều bị xử lý hết. Tuy nhiên hắn không tiện đi những đứa trẻ, mà chỉ xử lý những người đàn ông trưởng thành thôi. Vì bạn đã đăng xuất nên lần mô phỏng này kết thúc. Mô phỏng khi có vẻ như đã bỏ qua sự tồn tại của nhóm chat luôn rồi, nhưng mà thế giới này còn nguy hiểm hơn ta tưởng tượng nhiều. Tại sao Lý Hoài không xử lý trẻ con và phụ nữ chứ? Phải đem tin tức này báo cho người dân Xích Thôn mới được. Nếu đội săn bắn không vì con yêu thú cấp 6 kia mà bị bay màu sạch thì có lẽ đã có thể đối kháng được với tên Lý Hoài đó rồi. Nhưng mà không thể nói thẳng ra được, cứ từ từ đã nào. Dù sao thì từ giờ đến lúc xảy ra chuyện vẫn còn một khoảng thời gian dài. Mình có thể chờ lần mô phỏng ngày mai để xem tình hình thế nào, tìm ra cách vừa tài tối ưu nhất rồi nói cũng không muộn. Lạc đại ca, chúng ta ra võ trường luyện võ thôi nào. Đúng vậy, Thúc còn tưởng cháu sẽ bỏ cuộc giữa chừng chứ. Giờ xem ra ý chí cũng khá đấy. Về nhà nhớ dùng thảo dược pha nước tắm đi, ngày mai lại tiếp tục khổ luyện nhé. Bắt đầu mô phỏng mới, ngày 2 tháng 3 năm 480 lịch đại hạ. Bạn nỗ lực luyện võ cho đến khi buổi tập kết thúc. Bạn đem chuyện Bồi Nguyên Thảo và Liệt Phong báo kể cho Xích Hổ nghe. Xích Hổ vô cùng kinh ngạc, hỏi sao cháu lại biết chuyện đó. Bạn đã nói dối một chút, bảo là bí thuật của gia tộc, có thể bói toán ra tương lai. Xích Hổ đã tin lời của bạn, nói rằng sẽ bảo đội săn bắn chú ý hơn. Ngày 10 tháng 3, tiểu đội săn bắn của Nhiên đã tìm thấy Bồi Nguyên Thảo, nhưng họ vẫn nhớ lời bạn dặn nên đã không hành động thiếu suy nghĩ. Người của đội săn bắn đã triệu tập tất cả các đội viên lại, trở về thôn để bàn bạc đối sách với thôn trưởng. Cuối cùng thôn trưởng quyết định đích thân ra tay. Sau khi định ra kế hoạch chi tiết thì chuẩn bị đối phó với Liệt Phong báo. Ngày 11 tháng 3, sau khi mọi thứ đã chuẩn bị thỏa đáng, thôn trưởng dẫn theo người của đội săn bắn ra tay, thành công xử lý được 2 con Liệt Phong báo, hái được Bồi Nguyên Thảo mang về. Trở về thôn trưởng và mọi người vô cùng cảm kích bạn, đã chia cho bạn một cây Bồi Nguyên Thảo để bồi bổ cơ thể. Bồi Nguyên Thảo giúp nâng cao tư chất. Đối với chuyện này bạn vô cùng vui sướng và chọn cách nuốt luôn. Tư chất của bạn được nâng cao rõ rệt, phần tiên thiên bị tổn hao cũng được bù đắp hoàn toàn. Ngày 20 tháng 3, nhờ yêu đan của 2 con yêu thú và Bồi Nguyên Thảo, Xích Hổ đã thành công đột phá đến tiên thiên cảnh, trở thành cường giả tiên thiên cảnh thứ 6 của Xích Thôn. Cả tộc ăn mừng. Ngày 10 tháng 4, bạn đột phá đến luyện nhục cảnh sơ kỳ, bạn vô cùng vui mừng. Ngày 20 tháng 8, bạn đã thành công đột phá đến luyện nhục cảnh hậu kỳ. Vì hôm nay sẽ có kẻ địch tìm đến kiếm chuyện, nên bạn đã tìm một cái cớ để người của đội săn bắn không đi săn nữa, vì sẽ có nguy hiểm rình rập. Những nam nhân ở Xích Thôn đã chọn tin lời cháu nói. Vào buổi chiều hôm đó, cường giả tiên thiên cảnh Lý Hoài tìm đến Xích Thôn, vừa mới nói chưa được vài câu đã lập tức ra tay. Toàn bộ Xích Thôn phẫn nộ cùng nhau nghênh chiến, nhưng Lý Hoài quá đỗi mạnh mẽ. Dù trong Xích Thôn có đến 6 cường giả tiên thiên cảnh và thôn trưởng còn là cường giả tiên thiên cảnh thất trọng, nhưng rốt cuộc vẫn không phải là đối thủ của Lý Hoài và lần lượt bị hắn xử lý hết. Tiếp sau đó, tất cả nam nhân trưởng thành ở Xích Thôn đều bị dọn dẹp sạch sẽ. Vì bạn đã đăng xuất nên lần mô phỏng này kết thúc. Cái tên Lý Hoài này mạnh đến thế sao? Phiền phức thật rồi. Tiếp theo đây, Lạc Lạc cùng với Xích Phong đi đến võ trường để tiếp tục luyện võ. Xích Hổ đại ca, em có chuyện này muốn nói với anh. Ý của em là, trong lúc hái Bồi Nguyên Thảo, các hộ vệ của em đều bị Liệt Phong báo tiễn đi rồi sao? Đúng vậy, lý do em kể ra chuyện này là vì không muốn đại ca và mọi người khi thấy Bồi Nguyên Thảo lại nóng đầu mà xông vào hái. Như thế chắc chắn sẽ xảy ra chuyện chẳng lành. Anh biết ra là vậy sao? Anh sẽ bảo các anh em trong đội săn bắn này của em rất hữu dụng. Nếu chúng ta tìm được Bồi Nguyên Thảo thì chắc chắn sẽ có một phần lợi ích dành cho em. Hôm sau Lạc Lạc lại tiến hành mô phỏng. Ngày 3 tháng 3 năm 480 lịch đại hạ, khổ cực tu hành. Ngày 10 tháng 3, đội săn bắn đã thành công tìm được Bồi Nguyên Thảo và phát hiện ra Liệt Phong báo. Ngày 11 tháng 3, thôn trưởng đã các cao thủ của đội săn bắn xử lý 2 con Liệt Phong báo, thành công hái được Bồi Nguyên Thảo. Bạn đã nhận được một cây trong số đó và chọn cách nuốt cây Bồi Nguyên Thảo đó vào. Ngày 1 tháng 7, bạn đột phá đến luyện nhục cảnh trung kỳ. Bạn cảm thấy vô cùng vui mừng. Nhưng bạn lại nhớ đến ngày 20 sẽ có cường địch tìm đến gây hấn, nên trong lòng có chút lo lắng khôn nguôi. Sau khi suy nghĩ kỹ càng, bạn quyết định đi tìm thôn trưởng. Trước khi vào Hắc Phong xâm lâm, cháu có thấy một cường giả tiên thiên đại viên mãn tên là Lý Hoài đang tìm kiếm thứ gì đó. Thôn trưởng xin hãy cẩn thận thì hơn. Hey si, xem ra rốt cuộc vẫn là không trốn thoát được mà. Cái này
Chuyện này rốt cuộc là sao à? Xích thôn chúng ta từng là một đại tộc của Đại Hạ Quốc, ở thành Bạch Nguyệt cùng với Lý gia, là hai gia tộc lớn nhất vùng đó. Nhưng tộc ta vì một nguyên nhân nào đó mà không thể đột phá lên linh nguyên cảnh phía trên tiên thiên cảnh được. Vì vậy 50 năm trước, sau khi Lý gia lão tổ đột phá lên linh nguyên cảnh thì đã lập tức ra tay với chúng ta, muốn xử lý tận gốc cả gia tộc. Chúng ta đã chịu tổn thất vô cùng nặng nề, chỉ có một số ít người chạy thoát được và trốn vào trong Hắc Phong Xâm Lâm này. Tiếp theo đó thôn trưởng triệu tập các tộc lão mở cuộc họp, cuối cùng họ đưa ra quyết định sẽ di rời cả tộc đi nơi khác để tránh bị diệt tộc. Ngày 3 tháng 7, bạn theo người dân Xích thôn đi ra phía ngoài Hắc Phong Xâm Lâm. Người dân Xích thôn đã đưa cho bạn rất nhiều ngân phiếu để bạn tự mình quay trở về gia tộc của mình. Bạn tỏ ý không muốn rời đi, nhưng đã bị người dân Xích thôn cứng rắn đuổi ra khỏi đội ngũ. Đối với chuyện này bạn vô cùng bất lực, cũng không biết nói gì thêm, đành phải rời khỏi đoàn người Xích thôn để tìm cách sinh sống ở thị trấn Hắc Phong gần đó. Bởi vì bạn không còn nguồn tốc độ nước đỏ bắt đầu từ việc đi săn của người Xích thôn nữa. Bạn bắt đầu lo lắng cho cuộc sống sau này. May mà số ngân phiếu người Xích thôn đưa cho bạn cũng không ít, nên cuộc sống của bạn vẫn rất sung túc, có thể mua một số tài nguyên tu luyện. Ngày 1 tháng 10, bạn cuối cùng cũng bước vào luyện nhục cảnh hậu kỳ. Ngày 5 tháng 5 năm 481 lịch Đại Hạ, bạn cuối cùng cũng chạm đến đỉnh phong luyện nhục cảnh. Ngày 25 tháng 5 năm 481, vì bạn chưa bao giờ kinh doanh hay săn bắn yêu thú mà lại thường xuyên mua được tài nguyên tu luyện, nên đã bị đám lính đánh thuê ở trấn Hắc Phong để mắt tới, và chúng đã tiễn bạn đi để cướp đoạt hết tiền tài của bạn. Vì bạn đã đăng xuất nên lần mô phỏng này cũng không biết người dân Xích thôn rời đi thì sống chết ra sao nữa. Nhưng mà cái kết của mình đúng là thảm quá đi mà. Xem ra bất kể là ở thế giới nào cũng đều phải nhớ kỹ đạo lý tiền tài không được để lộ ra ngoài. Dường như có một chỗ có thể phá giải được chuyện này. Hai con liệt phong báo kia cũng là một chiến lược vô cùng mạnh mẽ. Nếu dẫn Lý Hoài đến chỗ của liệt phong báo để chúng va chạm với nhau, rồi sau đó người của Xích cùng với liệt phong báo đối phó với hắn, thì may ra mới có thể có chút cơ hội thắng. Có thể thực hiện được một pha này, ta cũng phải tìm cách bảo người dân Xích thôn kiếm cho ta ít để giúp ta tiến hành mô phỏng mới được. Dù sao thì ta có thể thông qua mô phỏng đặc biệt để nhanh chóng trở nên mạnh mẽ hơn mà. Đây có lẽ mới là cách phá giải nhanh nhất. Hôm sau, Lạc Lạc lại tiếp tục tiến hành mô phỏng. Ngày 4 tháng 3 năm 480 lịch Đại Hạ, khổ cực tu hành đến ngày 10 tháng 3, đội săn bắn đã thành công tìm được Bồi Nguyên Thảo và về báo lại cho thôn trưởng biết. Bạn nhân cơ hội này đã đem toàn bộ chuyện của Lý Hoài 20 tháng 8 nghe. Người dân Xích thôn đã chuẩn bị nên đã cố ý để bị bắt Lý Hoài, rồi dẫn dụ hắn đến nơi có Lý Hoài vô cùng vui mừng, và đã xảy ra một trận va chạm với hai con liệt phong báo. Trận chiến vô cùng kịch tính, 4 đại cao thủ tiên thiên cảnh của Xích thôn dưới sự dẫn dắt của thôn trưởng tham gia chiến cục bao vây Lý Hoài. Hắn bộc phát kim nguyên đồ chơi đại nhật. Cuối cùng hắn dùng cái giá là trọng thương, đem người Xích thôn và hai con liệt phong báo xử lý sạch sẽ. Không lâu sau Lý Hoài đã phát hiện ra Xích thôn. Ngươi cũng vì thế mà bay màu, bởi vì sự ra đi của ngươi. Mô phỏng lần này kết thúc, rõ ràng đã dụ địch thành công rồi. Kết quả cư nhiên vẫn không đánh thắng sao? Xem ra phải tìm cách khác mới được. Tìm người Xích thôn xin chút linh thạch thôi, đem Bồi Nguyên Thảo bán cho Xích thôn. Đến lúc đó dùng linh thạch mô phỏng để trở nên mạnh mẽ, tìm ra một con đường sống. Trước mắt cuối cùng cũng đến ngày 10 tháng 3. Mấy ngày nay, Lạc Lạc vẫn tiến hành mô phỏng hàng ngày. Chỉ là dù anh có mô phỏng thế nào, cũng đều là đủ kiểu cách để hẹo. Linh thạch à linh thạch, chỉ có linh thạch mới có thể phá cục. Lạc Lạc đại ca, người của đội săn bắn về rồi. Nghe nói lần này thu hoạch lớn lắm, chúng ta qua đó xem đi. Nhóc con, cậu nói thật không sai chút nào. Thật sự có 2 cây Bồi Nguyên Thảo, hơn nữa còn có 2 con liệt phong báo. Nếu không có tình báo của cậu, chúng ta chắc chắn sẽ tổn thất thương vong nặng nề rồi. Lần này đa tạ cậu nhé. Không cần khách sáo, mọi người đã thu lưu cháu. Đây cũng là việc cháu nên làm. Ngày mai ta sẽ dẫn người đi xử lý 2 con liệt phong báo đó, hay lấy Bồi Nguyên Thảo. Đến lúc đó ta sẽ đưa cậu một cây, giúp cậu cố bản bồi nguyên. Như vậy cậu mới có hy vọng tu luyện thành công. Đa tạ thôn trưởng. Nhưng không biết trong thôn có linh thạch không ạ? Xích thôn chúng ta tuy ẩn giật, linh thạch cũng được coi là chân quý, nhưng trong thôn vẫn còn một ít. Có điều cậu cần linh thạch làm gì? Cháu có chút việc cần dùng, không biết thôn trưởng có thể cho cháu mượn một ít không? Cậu có ơn với Xích thôn chúng ta. Nếu cậu cần chút linh thạch mà còn phải mượn thì thật là hành vi của kẻ tiểu nhân. Đây là 10 viên linh thạch hạ phẩm, cậu cứ cầm lấy trước đi. Nếu không đủ thì lại bảo ta. Đa tạ thôn trưởng. Không cần khách sáo. Hệ thống mô phỏng, ta muốn tiến hành mô phỏng đặc biệt. Mô phỏng đặc biệt cần tiêu hao 1 viên linh thạch hạ phẩm. Có thanh toán ngay không? Thanh toán. Đang là mới thiên phú. Chúc mừng ký chủ làm mới thành công thiên phú màu trắng. Kiếm đạo thiên tài trắng. Thiên phú quyền đạo thiên tài. Vui lòng chọn một trong các thiên phú trong vòng 1 phút.
Ồ, cư nhiên là mới ra thiên phú rồi sao? Mô phỏng tốn tiền đúng là tốt thật. Ta chọn thiên phú màu trắng. Chọn thiên phú kiếm đạo thiên tài thành công. Bắt đầu mô phỏng. Năm đại hạ thứ 480, ngày 11 tháng 3, thôn trưởng dẫn người xử lý thành công 2 con liệt phong báo. Hái được bồi nguyên thảo. Sau khi về, thôn trưởng đưa cho ngươi một cây bồi nguyên thảo. Ngày 1 tháng 8, vì ngươi tu luyện ngày càng nỗ lực, ngươi đã đột phá thành công đến luyện nhục cảnh hậu kỳ. Sau khi suy nghĩ, ngươi đã nói chuyện của Lý Hoài gia. Thôn trưởng thất sắc kinh hãi, cuối cùng quyết định di rời cả tộc. Ngày 3 tháng 8, ngươi buộc phải tách khỏi đội ngũ, ở lại Hắc Phong trấn. Tiếp theo ngươi sống ở Hắc Phong trấn một cách rất thận trọng. Mở một cửa tiệm để che mắt thế gian. Vì hương vị đồ ăn nhà ngươi rất ngon, nên được rất nhiều người hoan nghênh, khiến ngươi vô cùng bất ngờ. Năm đại hạ thứ 486, ngày 8 tháng 4, ngươi đột phá thành công đến luyện bì cảnh hậu kỳ. Ngươi vô cùng vui mừng, lần này ngươi không chọn kết hôn, dự định ẩn nhẫn cho đến lúc hẹo. Năm đại hạ thứ 487, ngày 1 tháng 8, ngươi đột phá thành công đến luyện bì cảnh đỉnh phong. Tuy nhiên ngày hôm nay, yêu thú trong Hắc Phong xâm lâm xảy ra bạo loạn, hình thành thú triều, ngươi thảm hại bị cuốn vào. Trong quá trình chạy trốn bị yêu thú ngoạn cho bay màu. Vì sự ra đi của ngươi, mô phỏng lần này kết thúc. Tạo phần thưởng thành công. Ký chủ có thể từ những phần thưởng dưới đây chọn lấy một cái. Một là tu vi luyện bì cảnh chỉ có một lựa chọn thôi à? Chẳng phải là không có gì để chọn cái số 1. Sau đó Lạc Lạc cảm thấy cơ thể nóng bừng, xương cốt trong người kêu răng rắc, trong cơ thể trào dâng một luồng khí huyết mạnh mẽ, khiến anh có cảm giác sức mạnh vô song. Cảm giác thăng cấp tu vi nhẹ nhàng này đúng là sướng thật. Chỉ là sau khi tiến hành mô phỏng đặc biệt, sẽ mất đi phúc lợi tân thủ mô phỏng miễn phí. Sau này chỉ có thể 10 ngày mới được mô phỏng miễn phí một lần. Nhưng đây cũng là chuyện không còn cách nào khác, vì để mạnh lên cũng như tìm cách phá cục, chỉ có thể sử dụng đặc biệt thôi. Hệ thống mô phỏng, tiến hành mô phỏng thêm lần nữa. Cần tiêu tốn bao nhiêu linh thạch? Do người đã đạt đến luyện bì cảnh, lần mô phỏng thêm thứ 2 cần 2 viên linh thạch hạ phẩm. 2 viên sao, vẫn có thể chấp nhận được. Tiếp tục mô phỏng, khởi động mô phỏng cuộc đời. Đang là mới thiên phú. Chúc mừng ký chủ làm mới thành công thiên phú màu trắng. Kim sinh thiên tài. Thiên phú màu trắng căn cốt bất phàm. Thiên phú màu trắng căn cốt bất phàm. Sở hữu thiên phú này, tư chất tu luyện của ký chủ sẽ mạnh hơn người thường một chút. Ta chọn thiên phú màu trắng căn cốt bất phàm. Năm đại hạ thứ 480, ngày 11 tháng 3, thôn trưởng dẫn người xử lý thành công 2 con liệt phong báo. Hái được bồi nguyên thảo, đồng thời đưa cho ngươi một cây bồi nguyên thảo. Đồng thời, thôn trưởng cũng phát hiện tu vi của ngươi đã đạt tới luyện bì cảnh đỉnh phong. Vô cùng kinh ngạc, biết rằng ngươi có bí mật lớn, mỗi người đều có bí mật nhỏ của riêng mình. Bắt hy vọng cậu hãy nhớ kỹ, sau này ở bên ngoài, tuyệt đối không được để người khác phát hiện việc tu vi của cậu có thể tăng vọt đột ngột. Ngươi bày tỏ đã ghi nhớ lời dạy của thôn trưởng, đồng thời ngươi vô cùng cảm thấy may mắn. Phẩm hạnh của người Xích thôn thực sự rất tốt. Ngày 5 tháng 8, ngươi đột phá thành công lên thôi cốt cảnh sơ kỳ và đã nói chuyện của Lý Hoài gia. Thôn trưởng thất sắc kinh hãi, quyết định di rời cả tộc. Ngày 7 tháng 8, người Xích thôn rời khỏi Hắc Phong xâm lâm. Ngươi buộc phải tách khỏi đội ngũ. Năm đại hạ thứ 481, ngày 5 tháng 3, ngươi đột phá thành công lên thôi cốt cảnh trung kỳ. Năm đại hạ thứ 481, ngày 7 tháng 12, ngươi đột phá thành công lên thôi cốt cảnh hậu kỳ. Năm đại hạ thứ 482, ngày 8 tháng 10, ngươi đột phá thành công lên thôi cốt cảnh đỉnh phong. Năm đại hạ thứ 484, ngày 5 tháng 5, ngươi đột phá thành công lên thông mạch cảnh sơ kỳ. Lúc này ngươi, ở tại Hắc Phong trấn này đã có thể coi là một cao thủ nhỏ rồi. Cuối cùng ngươi cũng yên tâm hơn một chút. Năm đại hạ thứ 487, ngày 1 tháng 7, ngươi đột phá thành công lên luyện tạng cảnh sơ kỳ. Ngươi vô cùng vui mừng, để tự thưởng cho mình, ngươi đi ra ngoài ăn uống linh đình. Giữa đường, ngươi nghe thấy các lính đánh thuê đang hào hứng thảo luận chuyện gì đó. Ngươi nghe trộm một lát. Các anh có nghe thấy gì chưa? Có người ở trong Hắc Phong xâm lâm, tận sâu bên trong đó đã phát hiện tung tích của yêu thú cấp 7 Huỳnh Nguyệt Lang. Hơn nữa con yêu thú cấp 7 Huỳnh Nguyệt Lang này dường như đang mang thai, sắp sinh con non rồi. Nếu có ai đó có thể có được con non của Huỳnh Nguyệt Lang thì đúng là một bước lên mây. Sau khi nghe xong lời của đám lính đánh thuê, người vô cùng kinh ngạc, đồng thời cũng hiểu ra tại sao vào ngày 1 tháng 8 năm đại hạ thứ 487 lại đột ngột bùng phát thú triều dẫn đến mất mát lớn. Chắc chắn là có cao thủ thâm nhập vào Hắc Phong xâm lâm, trộm mất con non của Huỳnh Nguyệt Lang, khiến Huỳnh Nguyệt Lang nổi giận lôi đình. Người vội vàng ăn xong đồ ăn, trực tiếp về nhà thu dọn đồ đạc, dự định chạy trốn khỏi Hắc Phong trấn. Hóa ra là chuyện như vậy sao? Yêu thú cấp 6 đã tương đương với tiên thiên cảnh của nhân loại, là quái vật từ tầng 7 trở lên rồi. Yêu thú cấp 7 chắc là tương đương với linh nguyên cảnh trên cả tiên thiên cảnh. Thật khó tưởng tượng đó là sự tồn tại khủng khiếp đến mức nào. Ngươi mang theo đồ đạc trốn khỏi Hắc Phong trấn. Lần này ngươi vô cùng cẩn thận, cộng thêm việc đã có tu vi luyện tạng cảnh, cuối cùng cũng không bị sơn tặc tóm được mà xử lý. Năm đại hạ thứ 487, ngày 10 tháng 7, ngươi chạy đến nơi cách Hắc Phong trấn 2000 dặm, đó là Bạch Mộc thôn. Ngươi phát hiện dân số Bạch Mộc thôn chỉ có 2000 người. Trong thôn có 2 đại gia tộc, lần lượt là Diệp gia và Triệu gia. Người mạnh nhất của 2 đại gia tộc này cũng chỉ là luyện tạng cảnh,
khiến ngươi vô cùng yên tâm. Ngươi cho rằng với tu vi hiện tại của mình, ngay cả khi Diệp gia và Triệu gia ra tay với ngươi cũng có thể thong dong chạy thoát. Những ngày tiếp theo ngươi không để lộ tu vi, mua một tiệm bánh bao ở Bạch Mộc thôn, tiếp tục bắt đầu bán bánh bao, ẩn mình muốn âm thầm tu luyện. Vì bánh bao của ngươi rất ngon. Đại tiểu thư Diệp gia là Diệp Tiểu Nhu thường xuyên đến chỗ ngươi mua bánh bao, hai người dần dần quen biết nhau. Năm đại hạ thứ 487, ngày 7 tháng 8, ngươi từ miệng của Diệp Tiểu Nhu biết được tin tức về thú triều ở Hắc Phong xâm lâm phạm vi ảnh hưởng lân cận các thôn trấn lớn, thương vong vượt quá hàng chục vạn người. Cuối cùng, thú triều dưới sự dẫn dắt của Huỳnh Nguyệt Lang đã tấn công Thanh Phong thành. Các võ giả Thanh Phong thành quyết thủ thành trì, nhưng rốt cuộc vẫn không địch lại thú triều. Suýt chút nữa hàng triệu người đã phải bỏ mạng dưới tay lũ quái vật. Vào lúc nguy cấp, có một thanh niên kiếm khách đứng ra, tiễn Huỳnh Nguyệt Lang đi và đẩy lùi thú triều. Một thanh niên kiếm khách mà lại có thể xử lý yêu thú cấp 7 Huỳnh Nguyệt Lang. Đúng là quái vật. Đối phương chính là người được mệnh danh trăm năm mới gặp của đại hạ, kiếm đạo kỳ tài Bạch Thiên Hồng. Chỉ mới 25 tuổi mà tu vi đã đạt tới bán bộ linh nguyên cảnh, thậm chí còn lĩnh ngộ được kiếm ý trong truyền thuyết. Nhờ vậy mới có thể dùng cái giá là trọng thương vượt cấp xử lý Huỳnh Nguyệt Lang đang suy nhược sau sinh. Ôi, khoảng cách giữa người với người đúng là lớn thật. Chỉ dựa vào ngươi, quá đẹp trai. Năm đại hạ thứ 487, ngày 8 tháng 10, Diệp Tiểu Nhu gặp phải tập kích. Ngươi vô tình bắt gặp nên chọn ra tay đánh đuổi kẻ địch. Tu vi của ngươi vì thế mà bại lộ. Diệp Tiểu Nhu cũng thầm sinh tình cảm với ngươi, muốn đưa ngươi về Diệp gia làm khách. Ngươi khéo léo từ chối, nhưng không chịu nổi sự nhiệt tình của Diệp Tiểu Nhu nên chỉ đánh đi theo. Người nhà họ Diệp sau khi biết thực lực của ngươi thì vô cùng kinh ngạc, bởi vì có thể tu luyện đến luyện tạng cảnh ở tuổi 33. Họ cảm thấy thiên phú của ngươi vô cùng đáng kinh ngạc. Đồng thời người nhà họ Diệp cũng phát hiện Diệp Tiểu Nhu đã thầm mến ngươi, muốn gả Diệp Tiểu Nhu cho ngươi. Ngươi lấy lý do tuổi tác hai người chênh lệch quá lớn để từ chối. Tuy nhiên Diệp Tiểu Nhu bày tỏ không quan tâm. Cha của Diệp Tiểu Nhu cũng bảo tuổi tác không thành vấn đề, muốn trói ngươi vào con thuyền chiến của Diệp gia. Cuối cùng ngươi vẫn đồng ý, thành công kết hôn cùng Diệp Tiểu Nhu. Triệu gia vô cùng khó chịu trước sự xuất hiện của ngươi, cảm thấy sớm muộn gì ngươi cũng trở thành mối họa lớn cho Triệu gia, muốn trừ khử ngươi. Năm đại hạ thứ 488, ngày 4 tháng 3, tu vi của ngươi thành công đột phá đến luyện tạng cảnh trung kỳ, đồng thời Diệp Tiểu Nhu cũng đã mang thai. Có thể nói là song hỷ lâm môn. Năm đại hạ thứ 488, ngày 1 tháng 6, người nhà họ Triệu bỏ ra cái giá cực lớn mời đến một võ giả luyện tạng cảnh đỉnh phong, phát động cuộc tập kích ban đêm vào Diệp gia. Đêm đó hai tộc huyết chiến đẫm nước đỏ. Tuy nhiên những năm này ngươi chỉ lo khổ tu, lại không tinh thông võ học cho lắm. Rõ ràng đã là luyện tạng cảnh trung kỳ, nhưng tu vi lại bị một trưởng lão luyện tạng cảnh sơ kỳ của Triệu gia có ý chí chiến đấu cao vượt cấp xử lý. Trận chiến này Diệp gia bị diệt tộc. Chỉ có Diệp Thần, một người khá có thiên phú, là con trai của gia chủ chạy thoát được ra ngoài. Vì sự ra đi của ngươi, mô phỏng kết thúc, lại hẹo rồi. Quả nhiên kết hôn các thứ là đại kỵ mà. Sơ hở một chút là sẽ bay mỏng. Muốn sống lâu thì chỉ có thể ẩn nhẫn tu luyện thất giọng thôi. Tuy nhiên, Lăng Lạc trong mô phỏng cũng là người bằng xương bằng thịt, ta cũng không ngăn cản được. Còn nữa, Diệp Thần này tuyệt đối không đơn giản đâu. Hệ thống mô phỏng thông báo riêng, gia tộc bị diệt một mình sống sót, khá có thiên phú. Đúng chuẩn khuôn mẫu nhân vật chính báo thù rồi. Tạo phần thưởng thành công. Ngươi có thể chọn một trong các phần thưởng sau. Một là thiên phú màu trắng căn cốt bất phàm, hai là kinh nghiệm chiến đấu, ba là thiên phú màu trắng kinh thương thiên tài. Cái này còn phải chọn sao? Chắc chắn là thiên phú màu trắng căn cốt bất phàm rồi. Nhận lấy thành công. Nhắc mới nhớ, lần này trong mô phỏng, ta cư nhiên bị người ta vượt cấp hạ đo ván. Xem ra khi có cơ hội, nhất định cũng phải tu luyện võ học thật nhiều mới được. Những thiên phú kiểu như kiếm pháp thiên tài đó vẫn là không nên bỏ lỡ. Hệ thống, ta muốn tiếp tục mô phỏng. Lần mô phỏng này cần tiêu hao 4 viên linh thạch hạ phẩm. Có bắt đầu mô phỏng không? Gấp đôi luôn sao? Muốn lấy mạng già của ta mà. Thanh toán, khởi động mô phỏng cuộc đời, đang làm mới thiên phú. Chúc mừng ký chủ làm mới thành công thiên phú màu trắng. Kiếm đạo thiên tài, thiên phú màu trắng đào tẩu đạt nhân. Sau đó ẩn nhẫn phát triển, ta chọn thiên phú màu trắng đào tẩu đạt nhân. Năm đại hạ thứ 487, ngày 10 tháng 7, ngươi chạy đến Bạch Mộc thôn cách Hắc Phong trấn 2000 dặm, bắt đầu ẩn nhẫn tu luyện, ngay cả tiệm bánh bao cũng không thể mở nữa. Năm đại hạ thứ 487, ngày 8 tháng 10, ngươi biết Diệp Tiểu Nhu sẽ gặp phải tập kích, bắt không làm gì thêm cả. Diệp Tiểu Nhu vì thế mà ra đi. Năm đại hạ thứ 488, ngày 2 tháng 1, tu vi của ngươi thành công đột phá đến luyện tạng cảnh trung kỳ. Năm đại hạ thứ 488, ngày 1 tháng 6, người nhà họ Triệu bỏ ra cái giá cực lớn mời đến một võ giả luyện tạng cảnh đỉnh phong, phát động cuộc tập kích ban đêm vào Diệp gia thảm bại bị xử lý sạch, chỉ có Diệp Thần chạy thoát được ra ngoài. Năm đại hạ thứ 488, ngày 5 tháng 11, ngươi đã thành công đột phá đến luyện tạng cảnh hậu kỳ. Vì Diệp gia bị diệt, Triệu gia xưng bá Bạch Mộc thôn, người dân Bạch Mộc thôn bị ức hiếp và áp bức, ngươi cũng không thoát khỏi.
Bắt ngươi chọn nhẫn nhịn để phát triển. Năm đại hạ thứ 489, ngày 7 tháng 6, ngươi thành công đột phá đến luyện tạng cảnh đỉnh phong, chỉ còn cách hậu thiên cảnh một bước chân. Năm đại hạ thứ 489, ngày 1 tháng 7, Diệp Thần 15 tuổi quay lại Bạch Mộc thôn, tu vi thần kỳ đạt tới hậu thiên cảnh, một mình tiêu diệt Triệu gia báo thù rửa hận. Ngươi sau khi nghe tin này thì vô cùng kinh ngạc. Đứa trẻ này quả nhiên là con cưng của trời. Hiện tại hai nhà lần lượt bị diệt, Bạch Mộc thôn đã không còn ai có thể đe dọa được ta. Ngày 1 tháng 12, ngươi chọn mang theo số linh thạch còn lại, đi đến Hắc Nham thành gần đây nhất. Muốn xem thử trong đó có loại đan dược nào giúp đột phá lên hậu thiên cảnh không? Ngày 2 tháng 12, trên đường đến Hắc Nham thành, ngươi bị sơn tặc hậu thiên cảnh chặn đường xử lý, nhưng thiên phú màu trắng của ngươi, Đào Tẩu đại nhân đã phát huy tác dụng, khiến tốc độ của ngựa cưỡi tăng lên một đoạn lớn, thuận lợi chạy thoát. Ngày 3 tháng 12, ngươi thành công đến Hắc Nham thành, tìm đến hiệu thuốc lớn nhất Hắc Nham thành để hỏi về đan dược, phát hiện cần đến 3 viên linh thạch hạ phẩm. Ngươi vô cùng đau lòng, nhưng chỉ đành đem số linh thạch 3 viên hạ phẩm còn lại ra để thanh toán. Sau khi ngươi mua xong hậu thiên đan, bèn bắt đầu bế quan trong một quán trọ và đã thành công đột phá đến hậu thiên cảnh. Tiếp theo ngươi chọn quay về Bạch Mộc thôn tiếp tục ẩn mình, không muốn dấn thân vào giang hồ. Năm đại hạ thứ 490, trong khoảng thời gian đêm giao thừa, ngươi nhìn người dân Bạch Mộc thôn đón năm mới, ngươi cảm thấy vô cùng cô đơn, suy nghĩ xem có nên lập gia đình khởi nghiệp không, phát triển ra một gia tộc, cũng coi như có một chút kỷ niệm. Cuối cùng ngươi chọn lập gia đình khởi nghiệp. Trong năm đại hạ thứ 490, ngươi muốn khai chi tán diệp, đồng thời ngươi cũng bắt đầu để lộ tu vi, áp chế các gia tộc khác ở Bạch Mộc thôn để họ tôn ngươi làm chủ. Năm đại hạ thứ 491, khắp nơi ở đại hạ xuất hiện lũ lụt hạn hán, dân chúng lầm than, cộng thêm hoàng đế đại hạ hôn quân, triều đình gian thần lũng đoạn, đại hạ bắt đầu có điểm báo đại loạn. Trước việc này ngươi có chút lo âu đầy lòng, bởi vì tu vi hiện tại của ngươi mới chỉ là hậu thiên cảnh nhị trọng, không thể bảo vệ vợ con trong thời loạn lạc. Ngày 8 tháng 7 năm đại hạ thứ 493, tu vi của ngươi đã đạt tới hậu thiên cảnh tứ trọng, gia đình dần dần lớn mạnh. Cùng lúc đó, Hạ quốc hoàn toàn đại loạn, sơn tặc hoành hành, các hào kiệt khắp nơi cũng bắt đầu nổi dậy, cũng đã ảnh hưởng đến Bạch Mộc thôn. Có người mời ngươi gia nhập quân khởi nghĩa, trước việc này ngươi đã chọn từ chối. Quân khởi nghĩa ấp đến, cười lạnh bảo ngươi dám trợn mắt nhìn hắn, bày tỏ lòng ngươi hướng về hôn quân, bá đạo ra tay dạy dỗ tiễn ngươi đi. Vì sự ra đi của ngươi, mô phỏng lần này kết thúc. Bản thân trong mô phỏng đúng là không chịu nổi cô đơn mà. Rõ ràng đã ẩn nhẫn trở thành võ giả hậu thiên cảnh rồi, cứ tiếp tục ẩn nhẫn đi, chưa chắc đã không có lấy một tia hy vọng trở thành cao thủ tiên thiên cảnh. Sao mới có chút thực lực đã muốn khai chi tán diệp rồi? Tạo phần thưởng thành công, ký chủ có thể từ những phần thưởng dưới đây chọn lấy 2 cái, một là thiên phú màu trắng Đào Tẩu đại nhân, 2 là thiên phú màu trắng kiếm đạo thiên tài, 3 là trải nghiệm cuộc đời. Cư nhiên có thể chọn được 2 cái sao? Bắt 3 phần thưởng này ta đều muốn. Thôi thì ta chọn cái số 1 và số 3 vậy. Chọn thành công, đáng phát phần thưởng. Sau đó Lạc Lạc bỗng cảm thấy trong đại não đột ngột xuất hiện rất nhiều ký ức, khiến Lạc Lạc đắm chìm vào trong đó. Không biết qua bao lâu Lạc Lạc mới bừng tỉnh lại. Chọn trải nghiệm cuộc đời của nhiên là đúng đắn. Nếu như mô phỏng lần nữa, chỉ cần ẩn nhẫn tu luyện, ta chắc chắn là có hy vọng bước chân vào tiên thiên cảnh. Tiến hành mô phỏng lần nữa cần bao nhiêu linh thạch? Linh thạch hạ phẩm của nhiên là gấp 2 lần mà. Phải tiếp tục nghĩ cách kiếm linh thạch thôi. Lạc Lạc đại ca, đến giờ ăn cơm rồi. Lạc Lạc đại ca, tu vi của huynh. Thể chất của ta khá đặc biệt, hấp thụ linh thạch là có thể nâng cao tu vi. Thể chất đặc biệt sao? Cháu nghe ông nội nói qua rồi, thế giới này có rất nhiều loại thể chất đặc biệt, họ sở hữu đủ loại sức mạnh khác nhau, giống như hỏa linh thể vậy. Khi tu luyện công pháp thuộc tính hỏa, có thể tăng tốc độ tu luyện, thậm chí còn có thể nâng cao chiến lực. Thật tốt quá, nếu cháu cũng có linh thể, tốc độ tu luyện chắc chắn sẽ rất nhanh. Thể chất đặc biệt là do bẩm sinh, không cưỡng cầu được đâu. Cái đó thì chưa chắc, ông nội đã nói, một số linh thể không phải là bẩm sinh, mà là do những người tu luyện mạnh mẽ đã thay đổi thể chất của chính mình, truyền lại cho đời sau. Do đó, gia tộc của những cường giả này cũng được gọi là linh tộc, thần bí và vô cùng mạnh mẽ. Lạc Lạc tiểu tử, tu vi của cậu, thể chất của cháu hơi đặc biệt, có thể thôn phệ linh thạch để nâng cao tu vi. Đây là loại thể chất đặc biệt gì vậy? Chẳng lẽ lại mạnh mẽ đến thế sao? Thể chất đặc biệt à? Tốt lắm, tiền đồ vô lượng đó. Thôn trưởng, không biết cháu có thể xin ngài thêm ít linh thạch nữa không? Cháu muốn nhanh chóng nâng cao tu vi một chút. Được, lát nữa ta sẽ đưa cho cậu thêm 100 viên linh thạch hạ phẩm. Bây giờ thì cứ ăn cơm trước đã. Đa tạ thôn trưởng, cậu được coi là ân nhân của Xích thôn chúng ta, không cần phải cảm ơn, nhưng hãy nhớ kỹ, cho dù sau này có gia nhập tông môn hay gia tộc nào, thì thể chất đặc biệt của cậu cũng cố gắng đừng để lộ ra ngoài. Thế gian này lòng người khó lường. Cháu biết rồi ạ. Sau bữa cơm, thôn trưởng bèn đưa cho Lạc Lạc 100 viên linh thạch hạ phẩm, để Lạc Lạc tiện mang theo.
Ông đã trực tiếp tặng cho anh một chiếc nhẫn chữ vật hạ phẩm. Thôn trưởng, nhẫn chữ vật này chắc là chân quý lắm. Cháu không dám nhận đâu, nhẫn chữ vật của thực vô cùng chân quý. Chỉ có một số ít tiên thiên cảnh mới có tư cách sở hữu. Nhưng sau này cậu hành tẩu bên ngoài sẽ cần thứ này hơn chúng ta. Cậu cũng đừng từ chối. Đây cũng coi như là sự đầu tư của ta dành cho cậu. Khi cậu đã trưởng thành rồi, xin hãy nhất định chiếu cố cho Xích thôn chúng ta. Nếu cháu còn sống ngày nào, Xích thôn sẽ không xảy ra chuyện gì ngày đó. Lần mô phỏng này tiêu tốn 8 viên linh thạch hạ phẩm. Có tiến hành mô phỏng tiêu tốn không? Khởi động mô phỏng cuộc đời, đang làm mới thiên phú. Làm mới thiên phú thành công. Chúc mừng ký chủ. Chẳng là mới ra được cái thiên phú nào à? Hoàn toàn không có thiên phú nào luôn. Còn hiện chữ chúc mừng nữa, đúng là quá đáng mà. Đại hạ lịch năm 487, ngày 10 tháng 7, cậu chạy trốn đến một nơi cách trấn Hắc Phong 2000 dặm, đó là làng Bách, bắt đầu ẩn tu luyện. Lần này thể quyết không để lộ bản thân. Ngày 8 tháng 10, Diệp Tiểu Nhu ra đi. Đại hạ lịch năm 488, ngày 5 tháng 1, tu vi của cậu thành công đột phá đến luyện tạm cảnh đỉnh phong. Ngày 15 tháng 2, cậu cảm thấy đã đến lúc đột phá hậu thiên cảnh, nên đã đến thành Hắc Nha mua hậu thiên đan. Sau khi uống vào thì đột phá lên hậu thiên cảnh. Ngày 1 tháng 6, nhà họ Diệp bị tiễn cả tộc bay màu. Ngày 5 tháng 11, vì nhà họ Diệp bị xử lý sạch sẽ, nhà họ Triệu xưng bá tại làng Bách Mộc. Dân làng Bách Mộc bị ức hiếp và áp bức. Cậu cũng không thể thoát khỏi. Lần này cậu không chọn nhẫn nhị nữa, mà âm thầm ra tay tiễn cả nhà họ Triệu đi luôn. Năm 489, ngày 1 tháng 7, vì có đủ linh thạch hỗ trợ, người tu hành như cậu, tu vi đã tăng lên hậu thiên cảnh tầng 3, tiến triển cực nhanh. Ngày hôm nay, Diệp Thần 15 tuổi, đạt hậu thiên cảnh, đã trở về làng Bách Mộc. Hắn muốn báo thù. Đại gia ơi, những người từng sống ở đây đâu rồi? À, đám khốn kiếp đó sớm đã bị các hiệp sĩ xử lý rồi. Đại hạ lịch năm 491, đại hạ bắt đầu có dấu hiệu đại loạn. Năm này tu vi của cậu lại có tiến triển, thành công đột phá lên hậu thiên cảnh tầng 7. Chỉ là điều khiến cậu phiền não là linh thạch trên người đã tiêu sạch sành xanh, không thể tiếp tục tăng tốc độ tu luyện được nữa. Đại hạ lịch năm 493, nước Hạ hoàn toàn đại loạn, thổ phỉ hoành hành khắp nơi, các phương hào kiệt cũng bắt đầu khởi nghĩa. Cậu hiểu rõ bản tính của nghĩa quân này, nên không xảy ra xung đột với bọn họ, chọn cách giao ra tiền bạc và lương thực. Đại hạ lịch năm 494, tu vi của cậu đột phá lên hậu thiên cảnh tầng 8. Cùng năm đó triều đình phái quân trấn áp nghĩa quân. Đám nghĩa quân ức hiếp dân lành này đáng bị bay màu lắm. Cuối năm đại hạ lịch 495, tu vi của cậu đột phá lên hậu thiên cảnh tầng 9. Cùng năm, lão tổ trong lăng viên của hoàng thất đại hạ ra đi. Các chư hầu không còn kìm nén được nữa, bắt đầu lôi kéo các thế lực để tự lập làm vương, nhờ mó ngai vàng. Triều đình kinh hãi và tức giận, muốn phái đại quân đi trấn áp chư hầu, nhưng thế lực chư hầu quá lớn, rất khó để trấn áp được. Trong nước Hạ loạn lạc khắp nơi, làng Bách Mộc cũng bị vạ lây thảm hại, lượng lớn người dân trở thành kẻ tha hương. Tiếp tục ở lại đây, em rằng không thể yên ổn tu luyện được nữa, phải rút lui chiến thuật thôi. Cuối cùng, cậu chọn một vùng núi rừng không quá nguy hiểm để khai hoang, dự định lánh đời khổ tu. Đại hạ lịch năm 497, cậu đã thành công đột phá lên hậu thiên cảnh tầng 10. Năm này nội loạn đại hạ càng thêm kinh khủng, cả đại quân triều đình và chư hầu đều tổn thất nặng nề. Trong nước người ra đi nằm khắp lối, chẳng khác nào địa ngục trần gian. Nước Sở giáp danh nước Hạ muốn xuất quân chinh phạt, ý đồ thôn tính nước Hạ, nhưng nước Triệu giáp danh nước Sở lại không muốn nước Sở lớn mạnh sau khi nuốt chửng nước Hạ, vì thế đã phái trọng binh trấn giữ biên giới, khiến nước Sở đành phải từ bỏ ý định, cũng phái quân trấn giữ các thành phố biên thùy để đề phòng nước Triệu bất ngờ xâm lược. Đại hạ lịch năm 499, hoàng thất đại hạ bị lật đổ, các chư hầu bắt đầu nội chiến, ai cũng muốn bước lên ngôi báu, các bên đánh giết lẫn nhau, dân chúng vô cùng thê lương. Còn cậu vẫn tiếp tục ở ẩn không ra ngoài, muốn tấn công lên tiên thiên cảnh, nhưng liên tục thất bại. Đại hạ lịch năm 500, tu vi đột phá đến linh nguyên cảnh, Bạch Thiên Hồng tầng 7. Cuối cùng cũng không đành lòng nhìn nước Hạ thê thảm như vậy, đã chọn cách can thiệp vào, giúp chư hầu Lưu Vũ đánh bại các chư hầu khác, để hắn lên ngôi hoàng đế. Sau khi chư hầu Lưu Vũ lên ngôi, đổi quốc hiệu thành Đại Thục, từ đó thiên hạ thái bình, trật tự dần hồi phục. Sau khi biết thiên hạ đã yên ổn, cậu cũng quyết định xuất thế lần nữa, định tìm phương pháp đột phá tiên thiên cảnh. Cậu hành tẩu giữa thế gian, do không còn đặt nhiều hy vọng vào việc tự tu luyện, nên đã đặt mục tiêu vào tiên thiên đan. Vì thế cậu bắt đầu liên tục săn bắt yêu thú để kiếm linh thạch. Nhưng trời có gió bão bất ngờ, 2 tháng sau, cậu vô tình đụng độ một con yêu thú cấp 6 và ra đi thảm hại dưới tay nó. Vì cậu đã ra đi, nên lần mô phỏng này kết thúc. Lần này nắp được đến tận hậu thiên cảnh tầng 10 đỉnh phong luôn. Khá lắm, khá lắm. Tạo phần thưởng thành công, ký chủ có thể chọn một trong các phần thưởng sau. Một là tu vi hậu thiên cảnh tầng 10 đỉnh phong, 2 là kinh nghiệm chiến đấu, 3 là võ học đã luyện. Ta chọn cái 1. Ngay khi Lạc Lạc vừa dứt lời, anh liền cảm thấy toàn thân nóng bừng lên, xương cốt trong người kêu răng rắc, cảm giác cơ thể mạnh lên gấp nhiều lần, lượng xi dâu trong người cũng vô cùng kinh người. Lạc Lạc đại ca, anh hấp thụ linh thạch xong là đột phá nhẹ chút hả? Cái này mà em gọi là đột phá nhẹ thôi sao?
Được rồi, tạm thời ta vẫn chưa bá đạo như em nói đâu. Em đi tu luyện tiếp đi. Thể chất đặc biệt đúng là quá hắc game. Ta muốn thực hiện mô phỏng mới. Lần mô phỏng này cần 16 viên linh thạch hạ phẩm. Có bắt đầu mô phỏng ngay không? Chi phí đã trừ. Hệ thống mô phỏng cuộc đời khởi động, đang là mới thiên phú. Chúc mừng ký chủ là mới ra thiên phú màu trắng. Bậc thầy thuần thú và thiên phú màu xanh kiếm đạo kỳ tài. Ta chọn thiên phú màu xanh. Chọn thiên phú kiếm đạo kỳ tài thành công. Bắt đầu mô phỏng cuộc đời. Đại hạ lịch năm 480, ngày 11 tháng 3, cậu cùng Xích Phong đến võ trường. Xích Hổ phát hiện không nhìn thấu được cậu nữa, vô cùng kinh ngạc. Xích Phong bô bô nói ra việc tu vi của cậu đã tăng lên. Xích Hổ cực kỳ sửng sốt, hỏi cậu có thật hay không. Về việc này cậu không hề giấu giếm, tiết lộ tu vi của mình đã đạt tới hậu thiên cảnh, tầng 10 đỉnh phong. Lời này khiến Xích Hổ há hốc mồm, trực tiếp thốt lên là kẻ biến thái. Thôn trưởng cũng không ngờ tới thể chất đặc biệt của cậu lại ảo ma như vậy, cảm thấy vô cùng vui mừng. Sau đó, thôn trưởng cũng muốn mời cậu cùng tham gia săn bắn, cũng coi như là để mở mang tầm mắt. Mấy tiếng đồng hồ sau, đội săn bắn đã hái được bồi nguyên thảo trở về. Thôn trưởng liền đưa cho cậu một cây bồi nguyên thảo. Cậu đã chọn làng mình, đồng thời người trong làng ra một môn công pháp huyền cấp trung phẩm, Hỏa Linh Tuyệt cho cậu. Cậu bắt đầu tu luyện Hỏa Linh Tuyệt. Không ngờ tộc Xích gia chúng ta lại sa sút đến mức chỉ còn lại công pháp và võ học huyền cấp trung phẩm thế này. Thật là đáng buồn đáng tiếc. Đại hạ lịch năm 480, ngày 1 tháng 6, với sự giúp đỡ của Xích thôn, cậu đã tiêu hao không ít tài nguyên, thành công đột phá lên tiên thiên cảnh. Cậu vô cùng phấn khích, người làng Xích thôn cũng mừng cho cậu. Sự thay đổi này thật là lớn. Cùng với tu vi tăng lên, đãi ngộ cũng một lần nữa thay đổi theo. Người vốn dĩ sẽ đột phá tiên thiên cảnh là Xích Hổ, giờ đã đổi thành ta, và thôn trưởng cũng không còn giữ lại gì nữa, đã dạy cho ta công pháp tốt nhất trong làng. Mà nhắc mới nhớ, lai lịch của Xích thôn dường như không hề đơn giản chút nào, cấp bậc công pháp từ cao xuống thấp, lần lượt là Thiên Địa Huyền Hoàng. Công pháp thiên cấp thì xa vời không tưởng, hoàn toàn chỉ là truyền thuyết. Công pháp địa cấp chỉ có Hoàng thất đại hạ và những tông môn khổng lồ như Kiếm Linh tông mới sở hữu. Ngay cả nhà họ Lý từng dọn dẹp Xích gia cũng chỉ có công pháp huyền cấp trung phẩm thôi. Thôn trưởng có vẻ hơi khinh thường công pháp huyền cấp trung phẩm. Hơn nữa người tộc Xích gia đều không thể đột phá đến linh nguyên cảnh. Xem ra trong đó có rất nhiều bí mật mà ta chưa biết tới. Thôi bỏ đi, bây giờ ta có nghĩ nhiều cũng vô dụng, cứ tiếp tục mô phỏng để mạnh lên là được rồi. Đại hạ lịch năm 480, ngày 1 tháng 8, cậu chọn cách nói ra chuyện của Lý Hoài. Lúc này uy vọng của cậu đã rất cao, người dân trong làng đều rất tin phục. Thôn trưởng cũng tin vào lời cậu nói, chọn cách chuyển cả tộc đi nơi khác. Lần này cậu nói với thôn trưởng rằng muốn đi theo họ cùng rời khỏi đây. Thôn trưởng sau một hồi đắn đo cuối cùng cũng đồng ý. Đại hạ lịch năm 480, ngày 21 tháng 8, cậu và người làng Xích thôn đã đến một ngôi làng hẻo lánh giữa núi rừng để ở ẩn. Cũng chính vào ngày này, Lý Hoài đột nhiên xuất hiện. Hắn vô cùng giận dữ, cậu hoàn toàn không biết làm sao Lý Hoài tìm được người làng Xích thôn, nên cậu đã chất vấn hắn. Lý Hoài cười lạnh không thèm trả lời, chỉ lạnh lùng ra tay. Cậu bị Lý Hoài tiễn đi luôn. Vì cậu đã ra đi nên lần mô phỏng này kết thúc. Cái tên này rốt cuộc làm sao tìm được người làng Xích thôn vậy? Rõ ràng đã rời khỏi rừng Hắc Phong rồi, kết quả vẫn bị tìm thấy. Chuyện này chắc chắn có ẩn khúc gì đó đây. Nếu không biết được đối phương rốt cuộc dùng cách gì để tìm đến tận nơi, thì cho dù ta có tăng lực chiến lên mạnh hơn Lý Hoài cũng chẳng có tác dụng gì. Nhà họ Lý đâu chỉ có mình hắn, cường giả cấp bậc tiên thiên cảnh không thiếu, linh nguyên cảnh có tuổi thọ tới 300 năm. Lão tổ nhà họ Lý đã đột phá từ 50 năm trước rồi. Bây giờ tu vi của đối phương chắc chắn còn kinh khủng hơn. Khoảng cách đến lúc Lý Hoài tấn công còn khá lâu. Ta không nhất thiết phải vội vàng mô phỏng tiếp, chắc chắn sẽ tìm ra đường sống, tạo phần thưởng thành công. Ký chủ có thể chọn một trong các phần thưởng sau. Một là tu vi tiên thiên cảnh tầng 1, 2 là thiên phú màu xanh kiếm đạo kỳ tài, 3 là công pháp võ học, tâm đắc tu luyện. Hệ thống, ta chọn 2. Khi Lạc Lạc chọn phần thưởng, anh liền cảm thấy đại não mình trở nên thanh thản, vô cùng dễ chịu, đồng thời những chỗ khó hiểu trong kiếm pháp giờ đây cũng có thể dễ dàng thông suốt. Hệ thống, ta muốn thực hiện mô phỏng mới. Lần mô phỏng này cần tiêu tốn 32 viên linh thạch hạ phẩm. Có thực hiện mô phỏng không? Chi phí đã trừ, là mới thiên phú thành công. Chúc mừng ký chủ là mới ra thiên phú trắng thiên tài kinh doanh. Thiên phú xanh đan đạo kỳ tài. Ta chọn thiên phú xanh đan đạo kỳ tài. Luyện đan sư à? Dù là đặt vào thế giới huyền huyễn nào, em rằng cũng là cái nghề giàu nứt đố đổ vách. Đại hạ lịch năm 480, ngày 11 tháng 3, tu vi của cậu đạt đến hậu thiên cảnh tầng 10 đỉnh phong, khiến cả làng Xích thôn đều kinh ngạc tột độ. Tiếp theo cậu theo chân thôn trưởng tham gia. Ngày 12 tháng 3, cậu nói với thôn trưởng mình có thiên phú luyện đan, hỏi xem có thể kiếm được mấy cái đơn thuốc và thảo dược không. Về việc này thôn trưởng vô cùng ngạc nhiên. Sau khi suy nghĩ đã chọn cách giao đơn thuốc quý giá cho cậu.
Đồng thời cũng đi tìm thảo dược cho cậu luôn. Trong mấy tháng tiếp theo, cậu đã thể hiện thiên phú luyện đan kinh người. Chỉ học có 2 tháng, cậu đã có thể luyện chế ra đan dược nhất phẩm. Người trong làng cực kỳ vui mừng, cho rằng có cậu ở đây, thôn mình sẽ ngày càng lớn mạnh. Vì mải mê nghiên cứu sách luyện đan, cậu đã bỏ bê việc tu hành chút đến ngày 5 tháng 8 mới đột phá lên tiên thiên cảnh. Trừ khi là đi sâu vào rừng Hắc Phong, dùng yêu thú mạnh hơn để đối phó với Lý Hoài, nếu không thì không thể xử lý hắn được. Nhưng dù có xử lý được Lý Hoài cũng vô ích. Muốn cứu hoàn toàn làng Xích thôn thì chỉ có cách dọn sạch nhà họ Lý. Nếu đã như vậy, thì ta sẽ bộc lộ thiên phú kiếm đạo và đan đạo của mình. Liệu có thể tìm kiếm sự che chở từ thế lực mạnh hơn không? Cuối cùng cậu quyết định đến Kiếm Linh Tông, một tông môn khổng lồ ở nước Hạ, để thử vận may một phen. Cậu đến chân núi Kiếm Linh Tông nói rõ ý định. Vì tuổi đời của cậu chỉ mới ngoài 20, mà đã là cường giả tiên thiên cảnh, lại còn biết cả thuật luyện đan nữa. Tông chủ Kiếm Linh Tông vô cùng coi trọng cậu, đã đích thân tiếp đón cậu luôn. Cậu đã thành công gia nhập Kiếm Linh Tông, trở thành trưởng lão khách khanh của tông môn. Trong mấy ngày tiếp theo đó, cậu cố tình phô diễn tài năng về kiếm pháp và đan thuật, khiến tông chủ Kiếm Linh Tông càng thêm coi trọng cậu hơn. Cậu thấy thời cơ đã chín muồi, nên chọn cách nói ra ý định của mình, kể lại chuyện về người làng Xích thôn, bày tỏ hy vọng Kiếm Linh Tông có thể che chở cho làng Xích thôn. Nhưng điều cậu không ngờ tới là tông chủ Kiếm Linh Tông sau khi nghe cậu nhắc tới tin tức về người làng Xích thôn thì lại tỏ ra vô cùng phấn khích. Hắn lập tức biến thành một con người khác, hỏi dồn dập xem người làng Xích thôn đang ở đâu. Cậu đã nhận thấy điểm bất thường của tông chủ Kiếm Linh Tông, biết chuyện đã vượt ngoài dự tính nên không muốn tiết lộ vị trí của người làng Xích thôn. Tông chủ Kiếm Linh Tông thấy cậu không biết điều, liền trực tiếp trấn áp và phế đi tu vi của cậu, rồi dùng chân ngôn đan ép cậu phải nói ra vị trí. Do tác dụng của thuốc nên cậu đã trở thành kẻ ngốc và bị tông chủ Kiếm Linh Tông trực tiếp xử lý sạch sẽ. Vì cậu đã ra đi nên lần mô phỏng này kết thúc. Chuyện này là sao đây? Rốt cuộc làng đó có bí mật gì cơ chứ, mà khiến cả một gã khổng lồ như Kiếm Linh Tông cũng phải nhắm vào như vậy? Tạo phần thưởng thành công, ký chủ có thể chọn một trong các phần thưởng sau. Một là tu vi tiên thiên cảnh tầng 1, 2 là thiên phú xanh đan đạo kỳ tài, 3 là kinh nghiệm luyện đan. Hệ thống, ta chọn 2. Sáng sớm hôm sau, Lạc Lạc và Xích Phong cùng nhau đi tới võ trường. Tiếp theo mọi chuyện cũng diễn ra y hệt như trong mô phỏng vậy. Cả làng Xích thôn chấn động vì tu vi của Lạc Lạc. Thôn trưởng đồng ý cùng đi săn yêu thú và đã lấy được bồi nguyên thảo. Thôn trưởng, ông hãy đem 2 cây bồi nguyên thảo này trồng trong làng trước đi. Cháu thấy mình khá có thiên phú về đan đạo đấy. Tương lai có lẽ có thể dùng 2 cây bồi nguyên thảo này để luyện thuốc. Cháu biết luyện đan sao? Bây giờ thì chưa biết nhưng sẽ sớm biết thôi ạ. Không biết trong làng mình có đơn thuốc nào không? Có thì có, nhưng cháu chắc chắn muốn luyện đan chứ. Việc này cực kỳ tốn thời gian và tâm sức đấy, có thể sẽ làm trễ nải việc tu hành của cháu đó. Thôn trưởng xin hãy tin cháu, thể chất của cháu rất đặc biệt. Hiện tại vẫn chưa cần phải tập trung tu luyện quá nhiều, chỉ cần hấp thụ linh thạch là có thể tăng tu vi rồi ạ. Cũng đúng, lát nữa ta sẽ đưa đơn thuốc cho cháu. Cháu cần thảo dược gì? Ta cũng sẽ bảo thằng Hổ cùng đám trẻ kiếm về cho cháu. Đúng rồi, linh thạch của cháu chắc dùng hết rồi nhỉ? Ở chỗ ta còn lại 300 viên linh thạch đây. Cháu cứ cầm lấy mà dùng đi. Đa tạ thôn trưởng, không cần khách sáo. Cháu mạnh lên rồi thì làng chúng ta cũng an toàn hơn. Chỉ tiếc là đây là toàn bộ số linh thạch còn lại rồi. Xích thôn chúng ta có chút nỗi khổ riêng, không dám ra ngoài đổi quá nhiều linh thạch. Một khi bị chú ý thì sẽ vô cùng nguy hiểm. Thôn trưởng, tại sao Xích thôn lại phải ở ẩn trong rừng Hắc Phong thế này? Chẳng lẽ là có kẻ thù nào sao ạ? Đúng là có kẻ thù. Cháu xin thề nếu sau này cháu trưởng thành, chắc chắn sẽ dốc toàn lực bảo vệ Xích thôn. Không biết thôn trưởng có thể tiết lộ chút uẩn khúc được không ạ? Xích gia chúng ta từng là một trong 2 gia tộc lớn nhất thành Bạch Duyệt. Trong tộc có rất nhiều cường giả tiên thiên cảnh. Tuy nhiên vì một đại tộc khác ở thành Bạch Duyệt, cũng chính là lão tổ của nhà họ Lý, đối địch với chúng ta, đột nhiên đột phá đến linh nguyên cảnh, nên ngoại môn Xích gia đã bị xử lý thảm khốc. Cuối cùng để trốn chạy sự truy xử lý của nhà họ Lý, ta đã dẫn theo những người trong tộc còn lại chạy vào rừng Hắc Phong. Ẩn náu nơi rừng sâu nước thẳm này, nhờ vào một số bí pháp gia truyền nên khu vực xung quanh đây sẽ không có yêu thú dám lại gần. Đúng, cứ tiếp tục nói đi ạ. Thôn trưởng ấy không còn nguyên nhân nào sâu xa hơn sao? Nguyên nhân sâu xa hơn ư? Nhà họ Lý diệt Xích gia chúng ta, chẳng phải là vì họ và Xích gia chúng ta luôn đối đầu với nhau sao? Dọn dẹp được chúng ta thì họ mới có thể thống nhất thành Bạch Duyệt, chiếm trọn toàn bộ việc kinh doanh, độc chiếm một phương. Dạ, cháu hiểu rồi. Xem ra muốn tìm hiểu rõ ngọn ngành mọi chuyện thì chỉ có thể tự mình mày mò trong mô phỏng thôi. Thành viên nhóm Lý Bình đã đăng xuất. Clip đăng xuất đã được ghi lại. Hy vọng các thành viên lấy đó làm gương. Trời à, hôm nay lại có thêm 3 người mới vào nhóm mà. Sở dĩ không có thông báo gia nhập, xác suất cao là do nhóm chat này đánh giá ta đang ở trong môi trường nguy hiểm, nên đã chủ động ẩn đi các thông báo nhóm rồi. Phải nói là khá nhân văn đấy chứ.
Hết hồn chưa? Mấy ngày nay ta không online. Mà đã lòi ra thêm 3 người mới rồi à? Dạo này tần suất người mới vào nhóm tăng rõ rệt luôn. Lần này có thể sống sót được 2 người mới cũng là chuyện khiến người ta phải ngạc nhiên đấy. Phương ca, sao lần nào anh cũng ở trong nhóm mà không lo tu luyện vậy? Vừa mới đột phá tiên thiên cảnh không lâu, ta cũng cần phải thư giãn chút chứ. Chẳng lẽ từ sáng đến tối cứ tu luyện mãi sao? Thế thì sống còn nghĩa lý gì nữa? Tôi thấy anh vẫn nên nỗ lực tu luyện thì hơn. Nếu không thì lúc gặp nguy hiểm, không có đủ thực lực thì hối hận không kịp đâu. Ta có khả năng dự báo tương lai đấy. Thế mà đến tận bây giờ vẫn chưa tìm được cách phá giải thế bế tắc này. Coi như đã thấy đủ mọi kiểu đăng xuất luôn rồi. Cho dù ta có rời khỏi Xích Thôn để sống lây lắt thì cũng vẫn cứ là các kiểu hẹo thôi. Ây, thôi được rồi, người có thể dự báo tương lai như Lạc Lạc mà đã nói vậy thì đúng là khiến người ta phải tin thật. Hu hu, lính mới run cầm cập. Người mới ơi, tình hình của cậu hiện giờ thế nào rồi? Cũng ổn ạ, tôi được dân bản địa thu nhận rồi. Ông cụ đó hiền lành lắm. Tôi chuẩn bị đi ngủ đây ạ. Ok. Cậu cứ chú ý an toàn đi. Tốt nhất là cũng nên đề phòng ông cụ thu nhận cậu một chút. Đại ca ơi, anh nói thế là tôi không thích nghe đâu nhá. Ông cụ hiền hậu như thế, sao anh có thể nói xấu người ta được chứ? Đừng có kích động, dù sao chúng ta cũng là người xuyên không tới, có thể sẽ có chút khác biệt với cư dân bản địa. Dù họ có là người tốt thì cũng sẽ có ranh giới thôi. Người mới à, Lạc Lạc nói đúng đấy. Cậu kích động cái gì chứ? Thông báo nhóm cũng đã nói rồi, vạn sự phải cẩn thận. Tuyệt đối đừng tin người quá dễ dàng. Thôi được rồi. Thế mới đúng chứ. Thái ca, là ca cứu mạng với. Thành viên nhóm Trương Đào đã đăng xuất. Vãi trưởng, chuyện gì thế này? Sao lại có thêm một người mới đăng xuất rồi? Đây chính là cái kết của việc quá chủ quan đấy. Lòng người khó đoán. Dù là ở bất cứ đâu và ở cùng với ai thì cũng đều phải giữ đủ sự cảnh giác mới được. Trời à, ta mới không ngoi lên một thời gian mà đã có thêm nhiều người mới ra đi thế này rồi sao? Thật là thê thảm quá đi. Thái ca online kìa. Thái ca, anh lại đi đâu thế? Sao mà lâu thế mới thấy xuất đầu lộ diện vậy? Còn làm gì được nữa? Bế quan chứ sao, lần này ta thu hoạch lớn lắm đấy nhé. Đã lĩnh ngộ được đao ý rồi. Phen này, ta chắc chắn có thể xưng là vô địch tiên thiên cảnh rồi nhỉ? Đao ý luôn à? Thái ca đỉnh quá đi mất thôi. Thái ca ngày càng mạnh lên rồi. Anh chuẩn bị bay lên trời luôn rồi đấy à? Không đến mức đó đâu. Khi nào đợi ta đột phá đến siêu phàm cảnh thì mới có thể coi là cường giả thực thụ được. Siêu phàm cảnh là cảnh giới gì thế? Lạc Lạc còn chẳng cùng một thế giới với anh nữa là. Chú hỏi cái này làm gì? Em tò mò chút thôi mà. Các cảnh giới mà ta biết hiện giờ được chia thành thôi thể, hậu thiên, tiên thiên, linh nguyên và siêu phàm đại cảnh. Siêu phàm đại cảnh bao gồm 3 cảnh giới nhỏ, lần lượt là linh hải cảnh, linh thai cảnh và uẩn linh cảnh. Trong đó đặc trưng của linh hải cảnh là mở rộng đan điền, hình thành một đại dương linh nguyên, thực lực hoàn toàn lột xác. Còn linh thai cảnh thì dùng đại dương linh nguyên để nuôi dưỡng cơ thể, khiến nhục thân trở nên mạnh mẽ hơn và thích ứng tốt hơn với linh khí đất trời. Một số người có thiên phú vượt trội hoặc có công pháp đặc biệt có thể ngưng tụ ra linh thể ở cảnh giới này, tương lai có thể hình thành một dân tộc luôn. Cuối cùng là uẩn linh cảnh, mở hồn cung để ôn dưỡng linh hồn. Cũng có thể dùng linh thạch để kiểm tra xung quanh. Cũng có thể bước đầu giao tiếp với linh khí đất trời để hỗ trợ chiến đấu, thực lực tăng vọt. Một số uẩn linh cảnh mạnh mẽ cũng có thể tàng nạp và nuôi dưỡng khí lực bản mệnh trong hồn cung, cùng cậu ấy trưởng thành, phát huy ra uy lực to lớn. Tuyệt vời ông mặt trời. Ta cũng muốn đến một thế giới như vậy quá. Phân chia cảnh giới thế giới của Thái ca cơ bản giống với hệ thống tu luyện thế giới của ta. Không có gì để nói. Tiền à, ta cứ tưởng mình đủ xui xẻo rồi. Xem ra ta vẫn còn may mắn chán. Cái sinh sủi tăm rồi kìa. Tình hình ngươi sao rồi? Có bị lừa tình lừa tiền không? Phương ca, cầu xin huynh đừng có thâm hiểm thế. Làm người đi mà. Em gái đừng quan tâm tên này. Mau nói tình hình hiện tại của muội đi. Hiện tại thì không có nguy hiểm gì, nhưng thân phận người xuyên không của muội bị lộ rồi. Không biết sau này sẽ thế nào. Thế muội có làm lộ nhóm chat không? Dạ không, dù họ có năng lực phân biệt muội nói dối hay không, nhưng muội chỉ nói là đột nhiên xuất hiện. Một lựa chọn cho phép muội xuyên không. Muội chọn đồng ý thế là xuyên thôi. Cái này không tính là nói dối nha. Tiếp theo muội sẽ toàn lực phối hợp với họ, cũng biết được từ miệng họ một số tình hình của thế giới đó. Thế giới muội đang ở là một thế giới võ giả và yêu ma cùng tồn tại. Hơn nữa, tình hình nhân loại ở thế giới này không được ổn cho lắm. Muội cũng đừng quá lo lắng. Đã là tình hình nhân loại không ổn, họ sẽ không làm hại muội đâu. Thậm chí còn phải cung phụng muội tử tế nữa là đằng khác. Biết đâu muội chính là hy vọng của họ đấy. Muội không nghĩ nhiều vậy đâu.
cứ sống sót cái đã rồi tính sau. Hiện tại muội chắc là đang bị giám sát 360 độ không góc mất luôn. Muội lặn đây, Hesi. Chẳng buồn nói gì nữa, tiếp tục đi bốc gạch đây. Mệt muốn bay màu luôn rồi, bao giờ ta mới đạt tới luyện nhục cảnh sơ kỳ đây. Như vậy thì bốc gạch cũng đỡ mệt hơn. Cạn lời luôn, thấy ngươi thảm quá. Lát nữa ta gửi cho ít trứng si dâu gà nhé. Như vậy ngươi sẽ đột phá nhanh hơn. Cảm động, thực sự quá cảm động. Thái ca huynh đúng là anh trai. À không, anh ruột ta cũng chưa từng tốt với ta như vậy. Sau này huynh chính là ba của ta. Yêu từ hồi xuyên không đến giờ, không còn cơ hội đưa cơm cho mấy đứa con nuôi trong ký túc xá. Đã lâu rồi ta không nghe thấy ai gọi là ba. Tiếng ba này nghe mát lòng mát dạ quá. Ba Mạt Nhật ơi, cho con xin 1.800 món ăn vặt với. 1.800 món ăn vặt? Ngươi định ăn cho thùng nồi trôi giấy à? Đừng nói là gọi ba, ngươi gọi ông nội cũng vô dụng thôi. Lạc Lạc nhìn nội dung chat của mấy tên này, nhất thời không biết nên nói gì cho phải. Nhưng anh cũng có chút hoài niệm kỳ lạ. Thời đi học trước đây cũng giống như thế này. Lạc Lạc, hệ thống tu luyện của chúng ta giống nhau. Ngươi có cần trứng si dâu gà không? Thứ này không đáng tiền, ta gửi cho ngươi một ít nhé. Đậu xanh đại ca, huynh thiên vị quá đấy. Đệ cũng muốn mà, lên tiên thiên cảnh rồi còn đòi cái mông à. Biến dùng đệ cái. Đa tạ hảo ý của Thái ca. Hiện tại tình hình của đệ khá ổn. Người ở Xích thôn đều rất mạnh, còn sẵn lòng chỉ dạy đệ tu hành. Giờ đệ ngày nào cũng có thịt yêu thú để ăn, không thiếu công pháp, không thiếu si dâu năng lượng bổ trợ. Vậy thì tốt, nhưng biết đâu chúng ta xuyên đến cùng một thế giới, có khi lại gặp được nhau thật ấy chứ. Trời ơi, ta ghen tị quá. Nếu Thái ca và Lạc Lạc cùng đi phụ bản, chắc là sướng muốn bay màu luôn nhỉ. Dự đoán tương lai mà, có thể dễ dàng tránh né nguy hiểm, lại còn biết chỗ nào có cơ duyên. Tiểu Lâm tử, ngươi nói thế làm ta phấn khích quá. Lạc Lạc thấy sao? Có muốn sau này cùng đi phụ bản không? Đệ không có ý kiến gì. Tuy chúng ta đang ở cùng một thế giới huyền huyễn, nhưng chưa chắc đã là cùng một hành tinh hay cùng một đại lục đâu. Cái mô típ thế giới huyền huyễn này chắc chắn có thượng vi diện, rồi hạ vi diện kết nối với một đống hạ vi diện khác. Huynh nói cũng có lý, nhưng ngươi cứ nói xem ngươi đang ở đâu, ta có thể điều tra xem có phải cùng một thế giới không. Nơi ta đang ở là Tử Linh giới, nhà giam trong Đông Hoang thực vực. Cây quả nhà giam là Thiên Kiếm Thánh Địa, còn nơi ta đang đứng chính là một khu vực do Thiên Kiếm Thánh Địa quản lý. Xin lỗi, đệ còn chẳng biết mình đang ở xó xỉnh nào. Đệ chỉ biết mình ở một quốc gia tên là Đại Hạ. Xung quanh còn có 2 nước nữa, lần lượt là Sở Quốc và Triệu Quốc, rồi bên ngoài là Đại Dương. Thôi xong, chút thông tin này chẳng soi ra được gì. Thái ca mừng hụt rồi nhé. Cười bay màu luôn, ngươi cười cái gì mà cười. Tên tặc kia, ăn một gạch của ta đây. Hi hi, có người dỗi rồi kìa. Ta không nói là ai đâu nhé. Tốt lắm, ngươi cứ đợi đấy. Sau này nếu có gặp nhau, không xử lý cho bay màu ngươi thì ta không mang họ Thái. Địa chỉ Thái ca nói đệ nhớ rồi. Sau này đệ sẽ nghe ngóng thử xem thế giới này có nơi nào gọi là Thiên Kiếm Thánh Địa hay nhà giam không. Nếu thực sự có thì chúng ta quá sau này nhất định phải cùng đi phụ bản đấy. Hê hê, ngọt ngào quá. Thái ca, huynh thay đổi rồi. Tiểu Vân Tử, nhắc con nhà ngươi đúng có việc nên lặn trước đây. Hệ thống, ta muốn tiến hành mô phỏng mới. Lần mô phỏng này tiêu tốn 64 linh thạch hạ phẩm. Có tiến hành thanh toán tiêu phí không? Hệ thống mô phỏng cuộc đời khởi động, đang làm mới thiên phú. Chúc mừng ký chủ nhận được thiên phú màu trắng. Từ bi hỉ xả. Thiên phú màu trắng, ta muốn ta chọn thiên phú màu trắng, từ bi hỉ xả. Chọn thiên phú thành công. Bắt đầu mô phỏng cuộc đời. Năm Đại Hạ thứ 480, ngày 11 tháng 3. Ngươi bắt đầu nghiên cứu luyện đan thuật. Sau 2 tháng học tập, ngươi đã có thể luyện chế ra nhất phẩm đan dược. Người trong thôn vô cùng vui mừng, cho rằng có người ở đây, Xích thôn sẽ ngày càng lớn mạnh. Năm Đại Hạ thứ 480, sau khi ngươi đột phá tiên thiên cảnh, muốn đến Lý gia để điều tra tình hình. Thôn trưởng, cháu muốn ra ngoài bôn ba. Như vậy sẽ có lợi hơn cho việc luyện đan và tu hành. Cho sau khi tu vi thành tựu sẽ quay về bảo vệ Xích thôn. Đi đi, lựa chọn của cháu rất đúng đắn. Ở Xích thôn mà muốn luyện đan thành tài, thực sự là không có điều kiện đó. Ngày 7 tháng 8, ngươi đến Lý gia, nói rõ ý định của mình, bày tỏ muốn gia nhập Lý gia. Vì tuổi của ngươi chỉ mới hơn 20 mà đã là cường giả tiên thiên cảnh, lại còn biết luyện đan thuật. Gia chủ Lý gia vô cùng mừng rỡ, đối xử với ngươi cực kỳ tôn trọng, để ngươi trở thành khách khanh trưởng lão của Lý gia. Trong mắt gia chủ Lý gia, tự mình tìm đến toàn là con gà đầy trứng vàng. Trong những ngày tiếp theo, ngươi thể hiện rất tốt ở Lý gia, cộng thêm thiên phú màu trắng từ bi hỉ xả, ngươi được trên giới Lý gia vô cùng kính trọng, không ai dám bất kính với ngươi. Ngày 21 tháng 8, ngươi nghe được tin đại trưởng lão Lý gia Lý Hoài Tâm mang về một số đứa trẻ ăn xin, muốn bồi dưỡng chúng thành gia bộc, cho chúng một miếng cơm ăn. Ngươi không hề hành động thiếu suy nghĩ, cũng không có ý định đi gặp người Xích gia, vì nếu làm vậy chắc chắn ngươi sẽ bị lộ. Ngươi nén cơn giận trong lòng, tiếp tục tu luyện và nghiên cứu luyện đan thuật. Ngươi tin rằng chỉ cần thực lực tăng lên rồi điều tra thêm một phen,
sẽ có ngày mọi chuyện sáng tỏ. Trước mắt đã 3 năm trôi qua, tu vi của ngươi đã tăng lên tiên thiên cảnh tam trọng, luyện đan thuật cũng có tiến bộ rất lớn, có thể luyện ra nhị phẩm đan dược. Tài năng của ngươi khiến Lý gia càng thêm coi trọng. Gia chủ Lý gia gả cháu gái Lý Ngạn cho ngươi, muốn trói chặt ngươi vào chiến xa của Lý gia để điều tra ra chân tướng. Ngươi chọn kết hôn với Lý Ngạn, vì thế ngươi càng được gia chủ Lý gia tin tưởng. Cuối cùng cũng giao đan phương tam phẩm gia tộc cho ngươi tiến hành nghiên cứu, đồng thời cũng cho phép ngươi tu luyện võ học huyền cấp cực phẩm của Lý gia. Đối với việc này, bề ngoài ngươi từ bi hỉ xả, vô cùng cảm kích, trong lòng thầm cười lạnh, thề rằng chờ đến khi thực lực đủ mạnh sẽ dùng võ học Lý gia. Năm đại hạ thứ 490, ngày 1 tháng 5, tu vi của ngươi thành công thăng lên tiên thiên cảnh lục trọng. Dưới tác dụng của thiên phú màu xanh kiếm đạo kỳ tài, ngươi tu hành nhiều năm đã thành công luyện võ học huyền cấp cực phẩm, đạt tới cảnh giới viên mãn, thậm chí còn nhờ đó lĩnh ngộ được kiếm ý sơ khai. Trình độ luyện đan thuật của ngươi có thể dễ dàng luyện chế ra tam phẩm đan dược. Ngươi chưa từng để lộ thực lực của mình, nhưng nhờ vào tài luyện đan, ngươi khiến thực lực tổng thể của Lý gia tăng vọt, quy mô cũng ngày càng mở rộng. Thế lực Lý gia tăng trưởng với tốc độ đáng kinh ngạc. Gia chủ Lý gia nhờ có sự hiện diện của ngươi, địa vị càng thêm vững chắc, không ai không kiêng dè. Lão ta vô cùng vui mừng, thường xuyên khoe khoang mình tìm được một người cháu rể. Các trưởng lão Lý gia vô cùng ghen Lý gia có thể nói cả Lý Hoài cũng phải khách sáo với ngươi. Năm đại hạ thứ 495, đại hạ bắt đầu xuất hiện loạn lạc, mà tu vi của ngươi lại có tiến bộ, thành công đột phá đến tiên thiên cảnh thất trọng, và chỉ còn kém một bước nữa đạt tới trình độ luyện đan sư tứ phẩm, luyện đan sư tứ phẩm. Địa vị hoàn toàn áp đảo cường giả linh nguyên cảnh, ở khắp đại hạ đều là tồn tại được tôn sùng. Sự hiện diện của ngươi khiến thế lực Lý gia tiếp tục tăng trưởng phải thèm muốn. Gia chủ Lý gia vì cháu rể ta có tư chất xưng vương bên cửa miệng, khiến người ta vừa cạn lời vừa ghen tị. Năm đại hạ thứ 495, ngày 1 tháng 8, dường như cảm thấy thời cơ đã chín muồi, ngươi đã hoàn toàn trở thành một phần không thể thiếu của Lý gia. Gia chủ Lý gia cùng các vị thái thượng trưởng lão đưa ngươi tới căn hầm bí mật của Lý gia. Sau đó ngươi nhìn thấy một cảnh tượng khiến những đứa trẻ năm đó giờ đều đã trưởng thành, bị Lý gia dùng đan dược xóa sạch ký ức, như gia súc bị nuôi nhốt dùng để sinh sản. Trước mặt ngươi là si dâu mạch linh tộc từng bị ẩn giấu. Si dâu mạch của chúng có thể dùng để luyện dược. Chỉ cần thu thập đủ si dâu mạch xích ra, tìm luyện dược sư tứ phẩm phối hợp luyện chế nước đỏ linh đan. Nước đỏ linh đan có công hiệu nghịch thiên, người uống vào sẽ nhận được thể chất đặc biệt của linh tộc, đồng thời giúp đột phá siêu phàm đại cảnh, có tác dụng vô cùng kinh người. Để tìm ra họ, Lý gia chúng ta thậm chí đã liên lạc với Kiếm Linh Tông, vì thê tử của tông chủ Kiếm Linh Tông đương thời chính là muội muội của ta. Nhưng ngay cả Kiếm Linh Tông cũng không tìm thấy chút manh mối nào của Xích gia. Vậy thưa gia chủ, cuối cùng làm sao mà tìm được à? Chúng ta tình cờ có được một bí pháp mang tên nước đỏ ma chi tung thuật. Chỉ cần có được nước đỏ của một người là có thể truy tìm được vị trí của người đó. Nhưng bí pháp này chỉ dùng để truy tìm linh tộc, hơn nữa cũng có hạn chế rất lớn, chỉ có thể truy tìm đến nơi có một lượng lớn si dâu mạch tương đồng tụ tập, không thể truy tìm từng cá nhân. Người Xích thôn đúng là xảo quyệt, lại trốn tận sâu trong hắc phong xâm lâm, thực sự làm chúng ta tốn bao công sức tìm kiếm. Si dâu mạch của chúng quá quý giá, mang về quá nhiều người, chắc chắn sẽ bị các thế lực khác phát hiện. Cho nên chúng ta đã tiện sạch người của Xích tộc đi rồi. Hiện tại trước mặt ngươi là những si dâu mạch duy nhất còn sót lại trên thế gian. Chỉ cần dùng lý do nhận nuôi hợp lý này là có thể qua mắt các thế lực khác. Dầu ván đã đóng thuyền, tương lai cuối cùng sẽ thuộc về Lý gia chúng ta. Hóa ra là như vậy. Nhưng người Xích gia là linh tộc, tại sao lại không thể đột phá cảnh giới trên tiên thiên cảnh? Có lẽ còn có ẩn tình khác. Biết được những bí mật này, phương pháp né tránh cũng đã có rồi. Tiếp theo cuối cùng cũng có thể cứu Xích thôn rồi. Nói cho ngươi những điều này là hy vọng ngươi có thể dẫn dắt các luyện dược sư tam phẩm khác trong tộc, thông qua si dâu mạch người Xích gia mà chúng ta thu thập được, nghiên cứu ra đan phương nước đỏ linh đan. Xin gia chủ yên tâm, đan phương cháu sẽ sớm hoàn thiện, người ngoài tuyệt đối sẽ không biết nửa điểm. Tiếp theo người bày tỏ mình muốn bế quan nghiên cứu đan phương. 1 tháng sau, tìm cơ hội triệu tập toàn bộ cao tầng Lý gia tới, bày tỏ mình đã có chút lĩnh ngộ. Cao tầng Lý gia nghe vậy cả mừng, nâng chén chúc mừng, tuyên bố sẽ đưa Lý gia đứng trên đỉnh đại hạ. Tiếp theo người đi tới căn hầm bí mật, tiễn toàn bộ người Xích gia ra đi, toàn bộ si dâu mạch Xích gia Lý gia chân dấu hủy sạch.
Ngươi trốn khỏi Lý gia, thay hình đổi dạng ẩn mình để trốn tránh ngươi làm bị bại lộ. Lý gia lão tổ bế quan nhiều năm nghe được tin tức, phẫn nộ tới cực điểm. Thê tử Lý Ngạn của ngươi cũng ngất xỉu. Khó mà tin được ngươi sẽ làm ra chuyện tàn nhẫn mất nhân tính như vậy. Lý gia lão tổ ban lệnh truy xử, muốn xử lý ngươi cho bằng được. Nhất thời đại hạ chấn động, tất cả mọi người đều tặc lưỡi kinh hãi. Không ngờ một luyện đan sư tứ phẩm như ngươi lại dám phản bội Lý gia. Trong khoảng thời gian tiếp theo, danh tiếng của ngươi thậm chí truyền tới cả Sở quốc và Triệu quốc. Có thể nói là trung thổ không ai không biết. Đối với việc này ngươi chẳng mấy quan tâm, tiếp tục ẩn mình âm thầm, dự định chờ đến khi thực lực đủ mạnh mới xuất hiện. Vì ngươi tinh thông luyện đan thuật, lại có thể thay đổi vóc dáng và dung mạo, nên việc ẩn cư của ngươi không bị ai phát hiện. Cuối năm đại hạ thứ 495, lão tổ linh nguyên cảnh của Hoàng thất đại hạ Chư hầu không kìm nén được nữa, bắt đầu lôi kéo các thế lực tự lập làm vương, dầu mó ngai vàng. Trong đó Lý gia cũng bắt đầu hành động, ủng hộ chư hầu phương Bắc Lưu Vũ. Cuối năm đại hạ thứ 499, tu vi của ngươi tiến thêm một bước, tới tiên thiên cảnh cửu trọng. Hoàng thất đại hạ bị lật đổ, chư hầu bắt đầu nội chiến. Năm đại hạ thứ 500, tu vi đột phá tới linh nguyên cảnh thất trọng. Cuối cùng cũng không thể ngồi yên nhìn bà tánh hạ quốc thảm hại như vậy, chọn cách nhúng tay vào, giúp đỡ chư hầu Lưu Vũ đánh bại các chư hầu khác, để ông ta lên ngôi hoàng đế. Sau khi chư hầu Lưu Vũ lên ngôi hoàng đế, đổi quốc hiệu thành đại thự, thiên hạ thái bình, nhưng chẳng liên quan gì đến ngươi. Ngươi tiếp tục lánh đời khổ luyện. Cuối cùng vào ngày 7 tháng 5 năm đại thự thứ nhất, ngươi thành công lĩnh ngộ kiếm ý, trở thành kiếm khách kiệt xuất của thời đại. Tuy nhiên trời có gió bão bất ngờ, Lý gia lão tổ không biết dùng cách gì đã tìm thấy ngươi. Ngươi ác chiến với lão ta, nhưng vì chênh lệch tu vi quá lớn, mặc dù đã lĩnh ngộ kiếm ý, vẫn bị lão ta tiễn đi. Vì ngươi đã ra đi, lần mô phỏng này kết thúc. Cái lão già này làm sao mà tìm được mình nhỉ? Tạo phần thưởng thành công, ký chủ có thể chọn 2 trong số các phần thưởng sau. Tu vi tiên thiên cảnh cửu trọng, kiếm ý đã lĩnh ngộ kinh nghiệm luyện đan, kiếm pháp huyền các thiên phú màu trắng từ bi hỉ xả. 5, 6. Thiên phú màu trắng ta muốn nhập ma. Lần này có nhiều lựa chọn phần thưởng thật đấy. Để ta xem, tu vi thì đương nhiên khỏi phải bàn rồi. Lựa chọn bắt buộc. Công pháp thì sau này thế nào cũng lấy được, còn 2 cái thiên phú màu trắng này có thể loại bỏ luôn. Lần mô phỏng này, để có được sự tin tưởng và coi trọng của Lý gia, chắc chắn là đã dồn toàn bộ trọng tâm vào luyện đan rồi. Nếu không thì dù là tu vi hay cảnh giới chắc chắn sẽ nhanh hơn một chút. Luyện đan sư tứ phẩm chắc chắn có thể kiếm được nhiều linh thạch hơn, cho nên ta chọn 1 và 2. Theo tiếng gọi của Lạc Lạc, Lạc Lạc cảm thấy trong não tràn vào một luồng ký ức, như thể chính anh đã trải qua toàn bộ quá trình học luyện đan của mình vậy, vô cùng thần kỳ. Cảm giác này đúng là diệu kỳ thật. Hiện tại ta đã là luyện đan sư tứ phẩm rồi, chỉ cần đủ nguyên liệu, ta sẽ không còn phải lo lắng về vấn đề linh thạch nữa. Lạc Lạc không tiến hành mô phỏng mới ngay, mà nhìn Xích Phong đang ngủ say rơi vào trầm tư. Nhớ lại lần đầu tiên gặp Xích Phong, như có thấy trong mắt Xích Phong có ngọn lửa hiện lên, cứ ngỡ đó là ảo giác. Giờ xem ra không phải vậy, si dâu mạch người Xích thôn không hiển lộ, nhưng Xích Phong có lẽ là một ngoại lệ. Cậu nhóc có lẽ có hiện tượng si dâu mạch phản tổ, nếu được dẫn dắt đúng cách, rất có thể sẽ khiến cậu ta thức tỉnh hỏa linh thể. Không biết nếu Xích Phong thức tỉnh hỏa linh thể, liệu có thể phá vỡ lời nguyền si dâu mạch, đột phá tới cảnh giới trên tiên thiên cảnh không? Nhưng chuyện này xác suất cao là rất khó thực hiện. Có lẽ thuần phục một con yêu thú cấp 7 để bảo vệ Xích thôn, hoặc là khiến họ có năng lực bảo thù, là lựa chọn tốt nhất. Hệ thống, ta muốn tiến hành mô phỏng mới. Lần mô phỏng này tiêu tốn 128 linh thạch hạ phẩm. Có tiến hành mô phỏng ngay không? Ta hiện tại còn dư 283 linh thạch hạ phẩm này, chỉ còn lại 155 linh thạch hạ phẩm thôi. Xem ra phải bắt đầu kiếm linh thạch rồi. Hệ thống mô phỏng cuộc đời khởi động, đang làm mới thiên phú. Làm mới thiên phú thành công, chúc mừng ký chủ nhận được thiên phú màu trắng. Ăn mặc giản dị, sao chổi. Thiên phú màu xanh, bậc thầy ngự thú. Ta chọn thiên phú màu xanh, bậc thầy ngự thú. Chọn thiên phú thành công. Bắt đầu mô phỏng cuộc đời. Năm đại hạ thứ 480, ngày 12 tháng 3, ngươi bộc lộ tài năng luyện đan kinh người, khiến người Xích thôn vô cùng chấn động. Không ngờ tới, thiên phú luyện đan của ngươi lại cao đến vậy. Thôn trưởng càng là tâm trạng khó bình, cảm thán Xích thôn của mình đúng là gặp được quý nhân rồi. Ngươi nhờ thôn trưởng tìm một số thảo dược luyện chế tiên thiên đan. Muốn luyện chế tiên thiên đan, ngày 30 tháng 3, ngươi thành công luyện chế ra một mẻ tiên thiên đan thượng hạng. Trong 1 tháng sau đó, Xích hổ và những người khác cũng nhờ tiên thiên đan mà thành công đột phá tới tiên thiên cảnh. Toàn bộ Xích thôn trong vòng 1 tháng trực tiếp có thêm 8 vi cường giả tiên thiên cảnh, khiến thôn trưởng cười không khép được miệng. Tiếp theo ngươi thấy thời cơ đã tương đối chín muồi, liền kể lại một lượt tình hình Lý gia và nói ra chuyện nước đỏ ma chi tung thuật. Điều này khiến thôn trưởng vô cùng bàng hoàng, nhưng cuối cùng thôn trưởng chọn tin tưởng và đưa ra quyết định chia nhỏ tộc nhân ra khắp các nơi ở đại hạ để giảm thiểu khả năng bị tìm thấy.
Đúng rồi thôn trưởng, có công pháp tu hành của linh tộc. Cháu muốn trước khi đi giúp Xích Phong thức tỉnh hỏa linh thể. Hesi, loại công pháp này đã sớm thất truyền rồi. Hỏa linh quyết cũng chỉ là được cải biên từ một bộ công pháp cấp bi không hoàn chỉnh. Vậy thôn trưởng, tại sao người Xích thôn không thể đột phá đến tiên thiên cảnh giới trên đó ạ? Lão Hủ cũng không rõ rốt cuộc là chuyện gì. Quá khứ của Xích gia đã thất lạc quá nhiều thứ. Xích tộc không phải dân bản địa của mà là vượt biển ngoài biển này. Theo ghi chép trong cổ tịch gia tộc, gần ngàn năm nay, Xích tộc chúng ta đã gặp phải vài lần họa bay màu cả tộc, đều có liên quan đến lời nguyền. Xích tộc chúng ta ngàn năm trước còn có thể sản sinh cường giả linh hải cảnh, 600 năm trước còn từng xuất hiện cường giả linh nguyên cảnh, 200 năm trước đã không còn ai có thể đột phá tới cho đến tận ngày nay. Ngàn năm trước còn có thể sản sinh cường giả linh hải cảnh, 600 năm trước còn từng xuất hiện cường giả linh nguyên cảnh, 200 năm trước đã không còn ai có thể đột phá tới linh nguyên cảnh. Cho đến tận ngày nay, đến việc đột phá tiên thiên cảnh với chúng ta cũng khó vô cùng. Dù có may mắn lên được tiên thiên, thì tốc độ tu luyện cũng chậm như rùa bò. Em là theo thời gian trôi qua, tộc ta sẽ hoàn toàn mất đi khả năng tu luyện, thậm chí cuối cùng sẽ không còn tồn tại trên đời này nữa. Nửa tháng sau, thôn trưởng cùng mấy lão nhân ở lại Xích thôn, những người còn lại chia ra đi lẻ hoặc lập đội. Vì có những đứa trẻ vẫn còn quá nhỏ, không có khả năng tự sinh tồn, nên đành để một người lớn dẫn theo đánh cược một phen. Huyết ma chỉ tung thuật không còn dấu vết nữa rồi. Người dẫn theo Xích Phong luôn ẩn náu trong trấn Hắc Phong để khổ tu. Năm đại hạ thứ 481, ngày 5 tháng 4, tu vi của người đã đột phá đến tiên thiên cảnh thập trọng. Thế là người tiến vào Hắc Phong xâm lâm, phát hiện nhóm thôn trưởng không hề gặp nguy hiểm. Thấy vậy ngươi và Xích Phong đều thở phào nhẹ nhõm. Sau khi suy tính, ngươi định gia nhập Kiếm Linh Tông, dựa vào danh phận đan sư cấp 4 để nhận được sự coi trọng từ Kiếm Linh Tông, gia nhập tông môn của họ để hưởng lợi, lấy công pháp và võ học địa cấp để tu luyện, dùng tài nguyên của kẻ địch để bản thân mạnh lên. Cuối cùng là san phẳng bọn họ. Khi ngươi đến Kiếm Linh Tông, sau khi lộ diện danh tính và mục đích đến đây, cả Kiếm Linh Tông chấn động, tông chủ đích thân ra đón tiếp, cực kỳ coi trọng ngươi. Ngươi dễ dàng trở thành trưởng lão nội môn của Kiếm Linh Tông, đãi ngộ vô cùng tốt, cũng nhờ đó mà danh tiếng vang xa khắp thiên hạ. Ngươi tiếp tục nỗ lực tu hành, vì địa vị tôn quý và giá trị to lớn của ngươi. Kiếm Linh Tông vì muốn lôi kéo ngươi nên đã cho ngươi tu luyện công pháp trấn phái, là Kiếm Nguyên Công và võ học Ngự Kiếm Quyết. Cả hai đều là địa cấp hạ phẩm, vô cùng quý giá. Trong quá trình tu luyện tại Kiếm Linh Tông, ngươi tình cờ kết giao với Bạch Thiên Hồng, thường xuyên tìm hắn để trao đổi về kiếm đạo. Hai người trở thành tri kỷ của nhau. Lúc này Bạch Thiên Hồng mới 19 tuổi, nhưng đã đạt tới tu vi tiên thiên cảnh, của đúng là thiên tư tuyệt thế. Năm đại hạ thứ 487, tu vi của ngươi đạt tới nửa bước linh nguyên cảnh, mà Bạch Thiên Hồng đã sớm đạt tới trình độ đó. Hơn nữa còn lĩnh ngộ được kiếm ý, vì ngươi học được chân truyền của Kiếm Linh Tông, cộng thêm việc thường xuyên cùng Bạch Thiên Hồng trao đổi về đạo kiếm, nên ngươi cũng đã lĩnh ngộ được kiếm ý, chỉ là không mạnh mẽ bằng Bạch Thiên Hồng mà thôi. Trong những năm qua, ngươi cũng đã sớm dò la rõ ràng, nhóm thôn trưởng ở Xích thôn vẫn bình an vô sự, không hề bị tấn công. Qua đó ngươi cũng hiểu ra rằng huyết bạc truy tung thuật không mạnh như ngươi tưởng. Ngày 1 tháng 8, ngươi mời Bạch Thiên Hồng đến Hắc Phong xâm lâm, muốn tìm trước linh thú Ngân Nguyệt Lang con. Đi sâu vào hang động, các ngươi nghe thấy tiếng gầm giận dữ của Ngân Nguyệt Lang, lập tức lao tới, thấy có kẻ mạnh đang bắt Ngân Nguyệt Lang con và đang bỏ chạy. Tu vi của hắn đã đạt tới mức nửa bước linh nguyên cảnh. Ngươi đề nghị đoạt lấy, vì muốn nuôi dưỡng một con linh thú Ngân Nguyệt Lang. Bạch Thiên Hồng liền chọn giúp đỡ ngươi. Bạch Thiên Hồng này của thực rất tốt, hơn nữa huyết ma chỉ tung thuật hiệu quả cũng bình thường. Điều này khiến ta yên tâm hơn rồi. Dù người của Xích thôn vẫn còn rắc rối lớn là lời nguyền huyết mạch, nhưng cuối cùng cũng tránh được thảm án diệt tộc. Yêu cầu vị cường giả nửa bước linh nguyên cảnh kia giao Ngân Nguyệt Lang con ra, và hứa sẽ trả thù lao xứng đáng. Người đó nhận ra thân phận của ngươi và Bạch Thiên Hồng, nên không chút do dự mà giao ra ngay. Sau khi nhắc người nhớ giữ lời hứa liền bỏ chạy. Bạch Thiên Hồng thấy mọi chuyện thuận lợi, không cần động thủ nên cũng nhẹ lòng. Cuối cùng Ngân Nguyệt Lang mẹ bị hai người các hợp lực xử lý, rồi mang theo xác nó rời khỏi Hắc Phong xâm lâm, trở về Kiếm Linh Tông. Ngươi bắt đầu dùng đủ loại linh dược để nuôi dưỡng Ngân Nguyệt Lang con. Năm đại hạ thứ 495, ngươi muốn đột phá lên linh nguyên cảnh, nhưng tư chất và đạo tâm chưa đủ kiên định nên thất bại. Cuối năm đại hạ thứ 495, lao tổ linh nguyên cảnh của Hoàng thất đại hạ đã ra đi, các chư hầu không còn kìm nén được nữa. Cuối năm đó ngươi biết được tung tích của Hỏa Linh Hoa, có yêu thú cấp 8 Hỏa Văn Yêu Hồ canh giữ. Tu vi của nó đủ sức sánh ngang với tu sĩ linh nguyên cảnh bát trọng của nhân loại. Vị trưởng lão Kiếm Linh Tông tìm thấy Hỏa Linh Hoa, đã đem tin này nói ra, muốn mời các cường giả khác trong tông cùng ra tay để đối phó với Hỏa Văn Yêu Hồ. Ai giúp ta lấy được Hỏa Linh Hoa này? Chỉ cần cung cấp đủ nguyên liệu, ta nguyện ý miễn phí luyện chế một lò đan dược tứ phẩm. Các cường giả Kiếm Linh Tông rầm rộ xuất quân, đưa người theo tiến vào Hắc Phong xâm lâm, chia quân dẫn dụ Hỏa Văn Yêu Hồ đi chỗ khác. Ngươi nhân cơ hội hái được Hỏa Linh Hoa vào tay. Tuy nhiên người tính không bằng trời tính, mọi người không ngờ tới là lại có thêm một con yêu thú từ xa lao tới. Đó là Song Vĩ Sa Hổ. Dù con yêu thú này không mạnh bằng Hỏa Văn Yêu Hồ nhưng cũng đủ sức đầu với.
cường giả nhân loại linh nguyên cảnh bát trọng, cuối cùng các trưởng lão Kiếm Linh Tông đã trải qua một trận chiến thảm khốc, mới miễn cưỡng xử lý được 2 con yêu thú. Trong trận này Bạch Thiên Hồng đã ra đi, một vị thái thượng trưởng lão cũng bay màu, ngươi cũng bị trọng thương cận kề cái chết của Bạch Thiên Hồng làm chấn động thiên hạ. Còn ngươi vì trong trận chiến này đã kéo chân đồng đội, khiến Bạch Thiên Hồng hy sinh để bảo vệ mình nên không thể chấp nhận nổi, bắt đầu trở nên suy sụp, suốt ngày chìm trong men rượu, tâm ma nảy sinh. Bạch Thiên Hồng thật khiến người ta kính phục. Ngoài ra, từ những nội dung mô phỏng hiện tại cho thấy, Kiếm Linh Tông cũng không phải toàn kẻ ác. Có lẽ chỉ có tông chủ Kiếm Linh Tông biết chuyện của Xích tộc. Cuối năm đại hạ thứ 499, ngươi điều chỉnh lại tâm thái, thành công đột phá lên linh nguyên cảnh. Cùng năm đó, Hoàng thất đại hạ bị lật đổ. Năm đại hạ thứ 500, vì Bạch Thiên Hồng đã mất, dẫn đến không có một chiến lược mạnh mẽ nào đủ để xoay chuyển cục diện chiến tranh. Các chư hầu yếu kém bị tiêu diệt, chiến lược của các chư hầu mạnh ngang ngửa nhau. Cuối cùng các chư hầu chọn cách đình chiến. Đại hạ bị chia cắt thành 5 nước, dân chúng vẫn làm than, xác chết đầy đường. Ngươi lần nữa xuống núi thăm người dân Xích thôn, lại phát hiện người dân Xích thôn đều biến mất một cách kỳ quái. Ngươi lập tức nghĩ ngay đến việc do Lý gia làm. Ngươi vô cùng giận dữ, che mặt xông thẳng vào Lý gia. Gia chủ Lý gia chất vấn tại sao ngươi lại gây sự, ngươi không trả lời, chỉ nói rằng Lý gia đáng diệt, rồi ra tay hung bạo. Khi ngươi đang ở Lý gia tung hoành, dọn dẹp khắp nơi, Lý gia lão tổ rốt cuộc cũng xuất quan đại chiến với ngươi. Vì tu vi của ngươi đã đột phá linh nguyên cảnh, lại còn lĩnh ngộ được kiếm ý, nên dù tu vi của Lý gia lão tổ đạt đến linh nguyên tam trọng vẫn không phải là đối thủ của ngươi, và bị ngươi tiễn đi. Tiếp đó ngươi tiêu diệt sạch sẽ Lý gia, không chừa một con gà con chó. Ngươi tìm xuống hầm ngầm, muốn tìm bóng dáng của bọn người Xích Phong, nhưng chẳng thu hoạch được gì. Ngươi tìm thấy bí phương huyết bạc chi tung thuật, muốn nhờ vào hồ si dâu trong mật thất để tìm người nhà họ Xích, nhưng vẫn không tìm thấy gì cả. Giống như người nhà họ Xích chỉ trong một đêm đã hoàn toàn biến mất khỏi thế gian này vậy. Đầy sự kỳ quái, khiến người lạnh cả sống lưng. Sau khi rời khỏi Lý gia, ngươi lại nhớ đến Kiếm Linh Tông. Tông chủ và vợ hắn cũng chẳng tốt đẹp gì, nghĩ rằng bọn họ cũng có khả năng đã ra tay, nên âm thầm dò la tin tức muốn điều tra tông chủ Kiếm Linh Tông. Tông chủ Kiếm Linh Tông nhận ra hành vi của ngươi, vô cùng kinh hãi và tức giận, chất vấn tại sao ngươi lại điều tra lão. Ngươi không thèm che giấu nữa, trực tiếp hỏi tội. Tông chủ Kiếm Linh Tông vừa sợ vừa kinh ngạc, lão không hiểu sao ngươi lại biết được. Lão đang truy tìm tung tích của Xích gia. Tuy nhiên, tông chủ nghĩ rằng nếu tìm được người Xích gia thì sớm muộn gì cũng phải nhờ ngươi luyện đan, nên thừa nhận lão đang truy tìm, nhưng vẫn chưa có kết quả gì. Ngươi bình tĩnh lại, nghĩ đến bí mật trên người Xích tộc, rồi rơi vào trầm tư. Với quyền thế và địa vị của mình trong lần mô phỏng này, nếu tông chủ Kiếm Linh Tông có hành động gì nhỏ nhất cũng không thể giấu nổi ta. Chẳng lẽ là tồn tại đáng sợ đã nguyền rủa huyết mạch Xích gia đã ra tay? Nhưng thật sự có người sống lâu đến vậy sao? Xích gia từ ngàn năm trước đã chạy trốn đến trung thổ rồi mà. Tính cả thời gian trước khi Xích gia chạy trốn, chẳng lẽ đối phương đã sống 1-2 ngàn năm rồi sao? Ngay cả siêu phàm đại cảnh cũng không thể có thọ nguyên kinh người như thế chứ. Để lúc nào hỏi thử Thái ca xem sao. Rất nhanh cả thiên hạ đều biết chuyện Lý gia đã bị ngươi tiêu diệt, ai nấy đều vô cùng chấn kinh. Không ngờ ngươi lại ra tay mạnh tay như vậy. Đồng thời Lưu Vũ, người lập nên thục quốc, rất không hài lòng với ngươi. Tông chủ Kiếm Linh Tông càng thêm giận dữ, vì vợ lão là người nhà họ Lý, Lý gia tương đương với vây cánh của lão. Về phần tông chủ phu nhân lại càng hận ngươi thấu xương, hận không thể ăn thịt uống si dâu của ngươi. Cả hai quyết tâm phải xử lý ngươi, cùng ngươi đi tới Kiếm Các để hội đồng thái thượng trưởng lão xét xử. Lý gia diệt tộc của đồ đệ ta, tội đáng muôn chết. Ngươi kể rõ đầu đuôi câu chuyện. Các thái thượng trưởng lão đưa mắt nhìn nhau, không ngờ lại có quá khứ như thế này, cũng không ngờ tông chủ lại cấu kết với Lý gia, làm ra nhiều chuyện như vậy. Tông chủ nổi giận, cố gắng tranh luận kịch liệt, phe phái của tông chủ cũng hết lòng ủng hộ lão. Nhưng những người không cùng phe với tông chủ thì được các thái thượng trưởng lão thấu tình đạt lý ủng hộ. Cuối cùng chuyện này cũng chẳng đi đến đâu. Năm đại hạ thứ 502, có 3 nước bị diệt vong, chỉ còn lại Thục Vương Lưu Vũ và Ngô Vương Tôn Triều. Năm đại hạ thứ 503, vị thái thượng trưởng lão mạnh nhất Kiếm Linh Tông, cũng là sư tôn của Bạch Thiên Hồng rốt cuộc không thể làm ngơ. Hai nước tiếp tục đại chiến, lão dẫn đầu việc từ bỏ Kiếm Linh Tông, lập trường trung lập suốt ngàn năm qua, chọn xuất thế giúp đỡ Thục quốc đối phó Ngô quốc. Thiên hạ đại hạ dường như sắp yên ổn trở lại. Thế nhưng ngay khi Thục quốc vừa đánh bại Ngô quốc, tiến hành đại thống nhất, tông chủ Kiếm Linh Tông lại cấu kết với dị tộc, bắt đầu cuộc xâm lược. Vì dị tộc quá mạnh mà đất đại hạ đã chiến tranh nhiều năm, dù lại một lần nữa thống nhất Giang Sơn, nhưng từ lâu đã không còn ở thời kỳ đỉnh cao. Trên dưới Kiếm Linh Tông cũng phẫn nộ không kém, các thái thượng trưởng lão đồng loạt xuống núi, muốn tiễn dị tộc đi khỏi đây. Cùng năm đó ngươi xuống núi hái thuốc, mà tông chủ Kiếm Linh Tông đã âm thầm liên lạc với dị tộc, bàn đứng thông tin của ngươi cho bọn chúng. Có tồn tại mạnh mẽ của dị tộc ra tay, muốn ngươi đầu hàng dị tộc để luyện thuốc cho chúng. Với khí tiết sắt đá, ngươi đời nào lại đi đầu quân cho dị tộc, cuối cùng hy sinh nơi chiến trường vì ngươi đã mất. Lần mô phỏng này kết thúc. Hóa ra Kiếm Linh Tông ngàn năm nay luôn giữ trung lập. Xem ra, phần lớn cấp cao của Kiếm Linh Tông đều là người tốt. Tạo phần thưởng thành công. Ký chủ có thể chọn 2 trong số các phần thưởng sau một. Công pháp địa cấp hạ phẩm Kiếm Nguyên Công 2, võ học địa cấp hạ phẩm Ngự Kiếm Quyết 3,
Thiên phủ xanh, bậc thầy huấn thú 4. Thiên phủ trắng, sao chổi 5. Thiên phủ trắng, ăn mặc giản dị 6. Kinh nghiệm lĩnh ngộ kiếm ý. Trải nghiệm cuộc đời, tu vi linh nguyên cảnh nhất trọng. Nói thật lòng, ta nghi ngờ hệ thống ngươi nghe nhầm rồi. Thay cái bậc thầy huấn thú ta chọn thành sao chổi đúng không? Khắc chết rồi, Bạch Thiên Hồng mất, người xích thôn cũng biến mất hết. Quá vô lý luôn. Cái thiên phú này chẳng thấy có tác dụng gì cả. Loại bỏ ngay, công pháp sau này đều có thể lấy được. Chỉ có kinh nghiệm kiếm ý và tu vi là quan trọng nhất. Tùy chọn trải nghiệm cuộc đời này. Cho phép ta dưới góc nhìn thứ nhất. Đích thân trải qua cuộc đời trong lần mô phỏng này, kinh nghiệm luyện võ, kinh nghiệm chiến đấu, kinh nghiệm công pháp và võ học đã học cũng sẽ được đồng bộ toàn bộ. Trải qua một cuộc đời như vậy, lợi ích đối với ta chắc chắn là cực kỳ to lớn. Nhưng ta trong lần mô phỏng này có quá nhiều tiếc nuối và hối hận. Mấy lần suy sụp, mấy lần suýt nữa nhập ma. Trải nghiệm cuộc đời chắc chắn sẽ ảnh hưởng đến tâm trí hiện tại của ta. Không khéo còn khiến ta có nguy cơ nhập ma nữa, không được. Nếu ngay cả chút ma lực này còn sợ hãi, thì dù có máy mô phỏng, ta cũng chẳng thể có thành tựu gì lớn lao. Tâm cảnh không theo kịp thì sớm muộn gì cũng xảy ra chuyện. Hệ thống, ta chọn 7 và 8. Cũng chính lúc này đây, trong cơ thể Lạc Lạc bỗng xuất hiện một luồng sức mạnh hùng hậu. Tu vi của hắn cũng trực tiếp vọt lên linh nguyên cảnh nhất trọng. Cái cảm giác mạnh mẽ này khiến hắn say mê. Hiện tại căn cơ đang rất phù phiếm. Dù sao cũng là dựa vào luyện đan mà thăng cấp. Uống thuốc quá nhiều rồi, có lẽ sớm muộn gì cũng bị kẹt lại ở cảnh giới nào đó, khó mà tiến bộ thêm được. Việc đột phá bình cảnh đối với Bạch Thiên Hồng mà nói có lẽ là chuyện dễ như trở bàn tay. Nếu Bạch Thiên Hồng ở Đông Hoang mà Thái Vĩnh Long nói tới, với tư chất và tâm tính của Bạch huynh, chắc chắn sẽ trỗi dậy với đà thăng tiến kinh người. Thế gian hiếm có người như Bạch huynh. Thái ca, ta muốn hỏi anh một chuyện. Chuyện gì? Thọ nguyên của tu sĩ siêu phàm đại cảnh là bao nhiêu? Thọ nguyên của linh hài cảnh là 400 năm. Linh thai cảnh và uẩn linh cảnh đều là 500 năm. Nhưng đến uẩn linh cảnh, linh hồn đã trở nên cực kỳ mạnh mẽ rồi. Dù thân xác có bị hủy diệt, nếu gặp may mắn, cũng có thể nhờ vào một số linh khí dưỡng hồn mà ẩn náu để tồn tại trên đời. Ta từng xem cổ thư của tông môn, mấy lão quái vật đó chính là dựa vào tàn hồn để sống giặt dẹo, cuối cùng đoạt xá kẻ khác để sống lại đời nữa. Không hổ danh là thế giới huyền huyễn, cả đoạt xá cũng xuất hiện rồi. Lạc Lạc thầm châm chọc một câu, thế giới kỳ ảo cũng có thuyết đoạt xá sao? Đó là việc của mấy lão phù thủy, liên quan gì đến kỵ sĩ chúng ta chứ? Dù là thế giới huyền huyễn hay kỳ ảo, đều khiến người ta hướng tới mà cũng đầy kính sợ. Sức mạnh của cả hai thế giới đều rất mạnh, hơn nữa đủ loại thủ đoạn phòng không xuể. Ta có thể ra đi, nhưng nếu bị kẻ khác đoạt xá thì đúng là thảm quá rồi. Cũng tạm thôi, dù có thể đoạt xá, nhưng ấn ký linh hồn của mỗi người không dễ dàng xóa sạch đến thế đâu. Kết cục của việc cưỡng ép đoạt xá chỉ có thể là hai linh hồn hòa vào nhau rồi trở nên điên điên khùng khùng. Đến lúc đó linh hồn mới đó chỉ có thể coi là một thứ hỗn tạp mà thôi. Nên trừ khi chẳng còn cách nào khác, các tu sĩ linh cảnh mới không bao giờ đoạt xá người khác đâu. Đã 500 năm rồi, kẻ thù của Xích gia ít nhất cũng là nhân vật từ ngàn năm trước. Tại sao có thể sống đến bây giờ để làm cho người Xích thôn hoàn toàn biến mất? Hay là nói chuyện này không phải do kẻ thù của Xích gia làm như ta tưởng, mà còn có ẩn tình khác? Hoặc giả là kẻ thù của Xích gia dựa vào đoạt xá để tu luyện lại rồi sống hơn ngàn năm. Tu vi hiện giờ thậm chí đã vượt xa cả siêu phàm đại cảnh rồi. Thôn trưởng, cháu có chuyện muốn nói với ông. Cháu muốn rời đi rồi sao? Thôn trưởng, sao ông lại biết à? Thể chất của cháu đặc biệt, định sẵn là cần lượng lớn linh thạch để hỗ trợ tu hành, nên cháu chắc chắn phải rời khỏi Xích thôn. Nhưng như vậy cũng tốt, bên ngoài Xích thôn mới thực sự hợp với cháu. Cái làng này của chúng ta chỉ hợp để ẩn cư dưỡng lão thôi. Có điều, lão hủ chỉ mong sau khi cháu đi rồi, đừng tiết lộ chuyện của làng ra ngoài. Cháu sẽ không nói ra đâu ạ. Và lại, cháu cũng sẽ khiến bọn họ không còn đủ sức đe dọa làng nữa. Lão hủ tin cháu. Thôn trưởng, Xích Phong dường như có linh thể tiềm ẩn. Trong làng có công pháp nào giúp thằng bé thức tỉnh không? Có mà cũng chẳng để làm gì. Xích Viêm Quyết của Xích thôn chúng ta từng được cải biên từ một bộ công pháp địa cấp, mà bộ công pháp đó chính là công pháp chuyên tu của người Xích tộc năm xưa. Nhưng nó đã bị thất lạc phần lớn, tàn khuyết rất nghiêm trọng, không thể tu luyện được nữa. Đó cũng là lý do tại sao phải cải biên công pháp. Hóa ra là vậy. Về chuyện Lý gia, lần này cháu ra ngoài sẽ khiến bọn họ mất đi khả năng đe dọa Xích thôn. Cái gì? Khoan đã, tu vi của cháu lại đột phá rồi sao? Đây là linh nguyên cảnh. Cháu hiện tại đã có khả năng tiêu diệt Lý gia rồi. Chỉ cần cháu xử lý Lý gia thì Xích thôn có thể an tâm sống tiếp rồi. Thể chất của cháu đặc biệt như vậy, hay là hãy tu luyện thêm một thời gian nữa đi. Đợi đến khi hoàn toàn vô địch rồi hãy đi tìm Lý gia tính sổ. Xích thôn chúng lão đã nợ cháu quá nhiều ân tình rồi.
Thực sự không muốn cháu vì chúng lão mà gặp chuyện. Ông yên tâm đi, cháu tự biết chừng mực mà. Lạc Lạc, cháu hãy theo lão hủ qua đây. Có hai thứ này, có lẽ sẽ giúp ích không nhỏ cho cháu đâu. Đây là gì à? Đây là vật truyền thừa của Xích thôn ta. Cũng là tín vật của tộc trưởng. Chỉ có tộc trưởng mới biết được bí mật của nó. Vào ngày tộc ta bị tiêu diệt, tộc trưởng chỉ kịp để lão hủ mang theo thứ này, cùng một ít người trong tộc chạy thoát qua mật đạo. Lão hủ tuy không biết mảnh cổ ngọc này ẩn giấu bí mật gì, chỉ biết nó có một công dụng thần vi. 50 năm trước lão hủ không quên được thảm trạng của tộc mình, nên hận lý ra thấu xương. Lúc luyện công xảy ra sơ sót suýt chút nữa đã nhập ma. Chính mảnh cổ ngọc này đã tỏa ra huỳnh quang, giúp lão hủ tỉnh táo lại được. Thứ quan trọng như vậy giao cho cháu không hay lắm đâu à. Thứ này để ở chỗ lão hủ cũng chẳng có tác dụng gì. Xích tộc chúng lão rồi cũng sẽ có ngày trở thành phàm nhân thôi. Nghe thôn trưởng kể về quá khứ của Xích thôn, Lạc Lạc im lặng. Cháu là người thích hợp nhất để giữ thứ này. Tu vi của cháu tiến triển quá nhanh, khó tránh khỏi việc này sinh vấn đề về đạo tâm. Thứ này có thể cứu mạng cháu vào thời điểm mấu chốt. Đây là bảo vật của Xích tộc chúng lão, cháu cứ nhận lấy đi. Dù có chút tư lợi, nhưng lão hủ vẫn mong rằng sau này cháu hãy cố gắng che chở cho hậu nhân tộc lão. Không cần để chúng phải thành tài, chỉ cần khiến kẻ khác không dám ức hiếp chúng là được rồi. Thôn trưởng, ông thật sự không cần phải làm vậy đâu ạ. Nói thật lòng, lão hủ rất may mắn khi cháu có thể xuất hiện ở Xích thôn ta. Nếu không thì không biết tương lai sẽ xảy ra chuyện gì nữa. Lão hủ không dám tưởng tượng nổi, ngay cả khi chúng lão không bị Lý gia tiêu diệt, thì con đường tương lai cũng sẽ vô cùng gian khổ, vật lộn giữa chốn hồng trần. Biết đâu vào một ngày nào đó, một tai nạn bất ngờ sẽ khiến Xích thôn hoàn toàn tuyệt diệt. Lạc Lạc không nói gì, thôn trưởng nói đúng là sự thật. Nếu hắn không xuất hiện, thì dù có thoát được kiếp nạn Lý gia này, thì vẫn còn kiếp nạn thú triều ở Hắc Phong Xâm Lâm nữa. Tương lai còn không biết sẽ gặp phải nguy hiểm gì. Đã như vậy, thì mảnh cổ ngọc này cháu xin nhận lấy. Lão hủ còn một thứ nữa cho cháu. Đây chính là công pháp của Xích tộc ta, lưu truyền từ ngàn năm trước. Cũng chính là bộ công pháp tàn khuyết đã nói lúc trước. Thôn trưởng, bộ công pháp này là cấp bậc gì? Địa cấp cực phẩm à? Công pháp này chia làm 3 quyển thượng trung hạ. Mỗi quyển đều có bí thuật kinh thế. Mà cuốn cổ tịch tàn khuyết trong tay cháu đây chính là quyển hạ. Nếu có quyển thượng thì vẫn có thể tu luyện được, dù chỉ tu luyện được 3 tầng đầu của công pháp. Nhưng với tư cách là công pháp địa cấp cực phẩm, thì uy lực của nó cuối cùng vẫn mạnh hơn nhiều so với các công pháp khác. Quyển hạ sao? Thật là đáng tiếc. Bộ công pháp này tên là Xích Viêm Công, thích hợp nhất cho các tu sĩ hệ hỏa tu luyện. Nếu cháu có đại kỳ duyên sau này, nếu tìm được những công pháp còn lại, chắc chắn có thể giúp người cầm thương vô địch thiên hạ. Chào các huynh đài, một mình ăn uống thì hơi buồn chán quá. Hay là chúng ta ngồi chung bàn đi. Công tử, như vậy không ổn đâu. Ngài thân phận cao quý, sao có thể ngồi chung bàn với thứ dân được. Không ngờ tới, vừa rời khỏi Hắc Phong Xâm Lâm đến trấn Hắc Phong này, đã đụng ngay cao thủ rồi. Khí tức này, hậu thiên cảnh thất trọng, hậu thiên cảnh nhị trọng, mê mơ. Chẳng lẽ hắn cũng là cường giả linh nguyên cảnh? Tại hạ Nguyên Hạ, không biết huynh đài đây xưng hô thế nào? Ta tên Lạc Lạc. Lạc Lạc sao? Gặp nhau chính là duyên, hay là kết giao bằng hữu nhé? Được chứ, nếu đã vậy thì chúng ta ngồi chung bàn ăn cơm luôn. Thế này cho náo nhiệt. Tiểu nhị, lên món, mang hết những món ngon nhất của các người lên đây. Dạ có ngay, mà Lạc huynh là người ở đâu? Lạc huynh trẻ tuổi như vậy, đã có tu vi mà đến ta cũng không nhìn thấu. Quả là thiên phú dị bẩm. Tại sao ta chưa từng nghe danh nhỉ? Tại hạ lấy 4 bể là nhà, chưa từng tranh phong với ai nên Nguyên huynh đương nhiên không nghe tới rồi. Ngược lại là Nguyên huynh thiên phú dị bẩm, lại có người sánh được sao? Mà ta cũng chưa từng nghe qua danh tiếng của huynh. Thật là kỳ lạ. Tại hạ cũng giống Lạc huynh vậy, cũng lấy 4 bể là nhà, không bao giờ tranh đoạt với ai, nên danh tiếng không mấy hiển hách. Ta đến Hắc Phong Xâm Lâm lần này là để rèn luyện. Không biết Lạc huynh có hứng thú đi cùng ta không? Ta đã nói rồi, ta không thích tranh phong với đời. Còn nữa Nguyên huynh, hành vi cử chỉ của huynh có hơi yếu điệu quá rồi đó. Cái gì? Ganh gan? Dám nói xấu công tử nhà ta? Xin lỗi, em ấy hơi thiếu hiểu biết. Lạc huynh không cần chấp nhặt làm gì. Nhưng lời Lạc huynh nói lúc nãy quả thực hơi quá rồi. Người trước mặt này chẳng lẽ là người của đại gia tộc nào đó, hoặc là thiên kim của tông chủ đại môn phái? Kiểu giả trai đi dạo giang hồ này sao? Cốt truyện này cũng quá cũ rích rồi. Nghe gì chưa? Truyền nhân Bạch Thiên Hồng của Kiếm Linh Tông, thật sự là quá lợi hại luôn. Cách đây không lâu vừa xử lý một cường giả tiên thiên cảnh. Chuyện
Chuyện này ta cũng có nghe qua. Có nghe nói rồi, đồn rằng có cường giả tiên thiên cảnh lão làng ám hại hắn, nhưng lại bị Bạch Thiên Hồng xử lý ngược lại. Hắn mới 18 tuổi thôi đó, đã có tu vi hậu thiên cảnh thập trọng đỉnh phong rồi. Thậm chí còn có thể vượt cấp tiễn cường giả tiên thiên cảnh lão làng đi. Đúng thật là quái vật mà. Đúng vậy, Bạch Thiên Hồng quả là kỳ tài hiếm thấy. Thật sự là kinh tài tuyệt diễm. Ngay cả lão tổ Hạ Quốc cũng từng tuyên bố, nếu Bạch Thiên Hồng không giữa đường ra đi, tương lai chắc chắn trở thành cường giả siêu phàm cảnh. Bạch Thiên Hồng của thực bất phàm, nhưng vẫn không bằng công tử nhà ta đâu, mê mơ. Hê, công tử nhà cô trắng trèo sạch sẽ thế kia, nhìn là biết không mạnh rồi, sao có thể sánh vai với Bạch Thiên Hồng được. Đúng thế, nếu thực sự lợi hại như vậy, bọn ta sao chưa bao giờ nghe danh được chứ. Cô bé à, có những lời không được nói bừa đâu. Các người dám nói công tử nhà ta như vậy sao? Đông Nhi, không được gây chuyện. Bắt, công tử. Họ sỉ nhục ngài mà. Nếu thế này mà tính là sỉ nhục, chẳng lẽ đi đến đâu ta cũng phải xử lý đến đó sao? Chúng ta ra ngoài là để rèn luyện, không phải để làm người khác bị thương vô cớ. Em biết lỗi rồi ạ. Cảm giác quen thuộc thật đấy. Xin lỗi vì đã để Lạc huynh thấy cảnh nực cười này. Đến đây, chúng ta tiếp tục uống rượu. Hôm nay gặp Lạc huynh như đã quen từ lâu, nhất định phải uống cho say mới được.